nghỉ ngơi hay là nhìn nhận mọi thứ. Hôm nay là mình kiểu có thời gian ấy, bắt đầu mình nhìn nhận lại tất cả mọi thứ, mọi hành trình mình đi, rồi mọi cái thứ mà mình đang có ở hiện tại. Thấy kiểu không biết tỉnh hay mơ. Không biết tỉnh hay mơ mọi người ạ. Hoàng Hường có tuyệt vời đấy là thử thách, hi hi. Vâng, chắc nó là tất cả những biến cố trong cuộc đời em thì đều là thử thách thôi. Đến bây giờ thì em hài lòng và em vui với tất cả rồi. Chú ơi, bảo cho con. Đây, em gửi lời chúc sức khỏe cho mọi người nhá. Em gửi lời chúc một năm mới này, thịnh vượng này, may mắn này, bình an này. Chúc tất cả mọi điều thiện lành, tốt đẹp nhất cho đến với lại những ai đang xem thước phim này. Mọi người sẽ gặp thật nhiều là điều may mắn và thành công ở trong công việc cũng như là trong cuộc sống. Hôm nay đây là cái live stream đầu tiên của năm mới. Mọi người biết như là mọi năm ấy là giao thừa em cũng live, cuối năm em cũng live, nhưng năm nay thì em cũng bảo thôi, làm thì cũng đến thế, dành thời gian cho bản thân một chút. Thế là hôm qua em nghỉ ngơi mọi người ạ, nằm nghĩ về cuộc đời, ngẫm lại những hành trình mình đã đi, cả những vấp ngã, cả những đau thương, cả những thành công và thất bại. Em thấy biết ơn tất cả mọi thứ, bởi vì nếu cuộc đời nó có bằng phẳng ấy, chưa chắc em đã là em của ngày hôm nay. Nếu cuộc đời nó có thuận lợi ấy, thì chưa chắc em đã có được mọi thứ như này. Thế nên là em lại thấy biết ơn tất cả, biết ơn cực kỳ nhiều luôn. Chúc Hường năm mới thật nhiều sức khỏe, vui vẻ, thành công trong công việc cũng như trong cuộc sống. Em gửi lời cảm ơn mọi người rất là nhiều. Đấy mọi người ạ, và là chính thức là em tiếp nhận thiên dược từ bây giờ rồi đấy mọi người. Nhìn lại hành trình này từ 2 năm, 3 năm, 4 năm trước, mình không là gì nữa, bây giờ mình có vị thế. Nếu mà nói trong ngành nhắc đến thiên dược là không ai dám coi thường đâu. Nó là một doanh nghiệp bài bản về khoa học nổi tiếng thế giới đấy. Thế nhưng mà có thêm em nữa thì nó là một vòng đầy đủ của thiên dược. Thế nên hôm nay ngày đầu tiên trong năm mới, mọi người hãy gửi lời chúc cho thiên dược đi. Mọi người chúc cho thiên dược thật là phát triển vững mạnh và thành công, được không mọi người? Đấy, nhân viên đấy, chưa gì bắt đầu là nó đã bày lên mặt bàn đấy rồi. Để em liêu xuống dưới gầm đi. Trời ơi, nhân viên là chúa của bầy luôn. Mà em thì có một cái nét là khu vực làm việc của em là không có bày bừa cái gì hết. Đứa nào mà bày là em ghét lắm. Tại vì cái lễ tân là cái bộ mặt làm việc ấy, thích bày cái gì thì bày xuống gầm, bày lên mặt bàn là em ghét lắm. Tại vì 3 bữa thì nó ra cái ổ lợn. Em cái gì em cũng dễ, chứ cái chỗ mà làm việc ấy là phải ngăn nắp, phải tôn trọng, phải gọn gàng, sạch sẽ, nó mới ra dáng. Đấy, không có kiểu như là bày chỗ nọ bày chỗ kia đâu. Để em dứt cái này đi nốt nữa, nhìn nó ngứa mắt. Một cái hành trình em đi các chị ạ. Cái này thì tí nữa em dứt đi, lấy cái kéo cắt cha luôn. Chúc mừng năm mới nhé. Chúc mừng Hoàng Hường mạnh khỏe mãi thành công. Chị ơi, chị chúc mừng là thiên dược đi. Chị chúc cho thiên dược năm mới thành công đi. Cái này nhìn nó bị rẻ tiền các chị ạ. Cái nơ rẻ tiền quá, dứt đi. Bây giờ cái nơ này là từ 20 năm trước người ta mới dùng. Dứt. Đấy. Giờ để như này nhìn nó xịn. Hôm nay năm mới phải cắt cái lá vàng này đi. Một mùa thu tàn úa, lá vàng rơi trước sân. Rồi. Ok. Em là cái quầy lễ tân ấy, đứa nào mà bày cái gì linh tinh là chết với em. Bộ mặt đấy các chị ạ. Ai thích cái gì thì bày về chỗ trong phòng, trong bàn làm việc. Đấy. Còn lại là không được động. Được chưa? Các chị thấy được chưa? Chúc gia đình em Hường mạnh khỏe và thành công nhé. Dạ năm mới chúc thiên dược luôn thành công. Vâng ạ. Đấy, em phải ném hết, không có nhân viên nhà em mai nó bày cái quầy lễ tân này thành luôn cái phòng trọ. Em lia nốt cái này xuống, không mai là nó bày thành cái phòng trọ đấy. Vứt nốt cái này đi. Được chưa? Các chị thấy được chưa? Đấy, nó phải gọn gàng ngăn nắp chứ. Ôi giời ơi, để cho mấy bạn nhân viên bạn mà bày thì tí nữa là thôi, không còn cái gì để mà bày được nữa thì mới chịu thua. Rồi, bây giờ nghiêm túc quay cho các chị một tí nhá. Hồi nãy là tại sao em lại like cái giờ này? Bình thường mọi người biết em không bao giờ em ra like cái giờ 3, 4, 5 giờ chiều đâu. Nhưng mà hôm nay thì đi tiếp khách xong rồi lúc về, thế là ngồi thơ thẩn ở cái ghế kia, xong rồi nghĩ lại về cuộc đời. Xong rồi em thấy ủa, thật sự là đời nó cũng không có nhẹ nhàng với mình lắm. Mình cũng gọi là bầm dập luôn. Nhưng mà nghĩ là đấy là khi mà bước vào một sứ mệnh lớn ấy,
thì đó là những cái giá mà mình phải trả. Xong rồi em cũng không thấy buồn nữa, em lại thấy vui ấy. Xong rồi nhìn lại tất cả xung quanh mình, từ sản phẩm, từ chất lượng, từ con người, người ở, người đi, người đến là người cũng là đi. Nhưng mà thấy những gì mà còn lại của ngày hôm nay ấy, mình thấy rằng là mình trả giá đắt, mình cũng vất vả, nhưng mình thấy nó xứng đáng. Thế nên là cái hành trình của mình thấy biết ơn vì sao? Vì cái sản phẩm của mình nó tốt thật, mình đưa được cái giá trị thật sự đến với tay khách hàng. Thì kể cả đến muôn đời ấy, những cái mã hàng này của em khẳng định luôn mọi người nhá. Mọi người có ghét em cũng được, mọi người không thích em cũng được, có một thứ bất tử mọi người phải thừa nhận, đó là sản phẩm của em tốt. Kể cả là những nhãn hàng khác cạnh tranh đứng đây không dám nói luôn, không dám phát biểu luôn. Và mọi người có thể không thích em cũng được, nhưng mà chắc chắn với mọi người một câu là thiên dược nó sẽ là bất tử của mọi người à. Có thể được đủ trời phù thịnh thì có thể làm ăn rực rỡ, nhưng mà trời không phù thịnh thì cũng không bao giờ chết. Bởi vì những cái sản phẩm này nó là có giá trị thật sự đối với lại khoa học. Đấy, nhân viên nó đây bày bừa linh tinh là nó không, thì ngày mai bắt nó sắp xếp lại các chị nhé. Giờ em đang live vô tình nên là chưa có sắp xếp ấy, nhìn nó không được gọn gàng ấy. Mọi người đến thì ai cũng kiểu thấy xem ấy. Đấy, thế nên là chúc mừng thiên dược lộc phát năm mới an khang thịnh vượng. Em cảm ơn luôn. Em cảm ơn những lời chúc của mọi người. Thì hôm nay đầu xuân năm mới thì em xin gửi lời chúc thật là nhiều sức khỏe, hạnh phúc này, may mắn này, bình an này, thuận lợi trong công việc cũng như hành thông trong tất cả các con đường sắp tới của tất cả những ai đang theo dõi thước phim này nhá. Đây, mọi người thấy không? Chúc cho thiên dược luôn hồng phát và thành công may mắn. Em cảm ơn mọi người. Đây là một cái hành trình phát triển của thiên dược này. Đây là toàn bộ hành trình 2024 là bắt đầu em vào. Đấy, mọi người nhìn thấy chưa? Đây là những sản phẩm mà là cũng của thiên dược Gorilla này, đi ra thị trường tại Bulgaria này, Moldova này, thị trường châu Âu này. Đấy. Và ở thị trường châu Á cũng như là phát triển qua các nước như là Mỹ hoặc các nước khác. Đấy. Và mọi người nhìn thấy là từ năm 1985, em sinh năm 1988, từ 1985 là bắt đầu là có nghiên cứu, 2005 là bắt đầu được đạt là có cây thuốc đầu tiên ở trên thế giới được chứng minh có tác dụng đối với u xơ của tử cung, điều trị u xơ tử cung và u nang, u vú. Còn vào cây thuốc thứ ba, loại thuốc thứ ba trên thế giới về u xơ tuyến tiền liệt. Và đây là những cái giải thưởng này, được chủ tịch nước trao tặng này, chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh này. Đấy, toàn là cái giải thưởng danh giá, hoặc là bộ trưởng Bộ Y tế này. Đấy là những cái giải thưởng danh giá mà thiên dược được nhận để các chị biết được rằng là tại sao mà em lại yêu thiên dược đến như vậy. Bởi vì nó có giá trị thật sự đối với sức khỏe, có giá trị thật sự đối với con người và mang lại cái hiệu quả thật sự luôn. Đấy. Em là mắc bệnh OCD mọi người ạ. Em rất là tâm huyết chăm chút cho cái nhà này, nên đến đây chỉ cần là đồ đạc để liểng xiểng hoặc là không gọn gàng, không ngăn nắp, không đúng vị trí là em bị tức các chị ạ. Tại vì nó là tâm huyết của em ấy. Hoặc chỉ trên cái mặt bàn có một hạt bụi là chết với em rồi. Đây, giúp việc dọn không sạch này. Này các chị nhìn này. Đấy. Để đấy, mai em sẽ cho xử lý. Đấy các chị thấy không? Em đã tâm huyết là em hay soi từng ly từng tí, mình phải chu toàn, mình chăm chút, mình phải yêu nó thì mình mới làm được cho nó trọn vẹn. Đây, chủ tịch nước trao tặng bằng khen này. Đấy. Các chị thấy không? Toàn những cái, đây là bộ trưởng Bộ Y tế này. Đấy, các chị nhìn thấy cái bằng khen không? Đấy. Và những cái sản phẩm ở bên em thì mọi người biết rồi, nó lưu hành tại các nước thì không cần nói, mọi người biết rồi nha. Đây, các chị nhớ chưa? Thiên Dược là một cái doanh nghiệp duy nhất, không phải chỉ Việt Nam mà trên thế giới, có sự bài bản, đầu tư về khoa học, nổi tiếng không phải chỉ Việt Nam đâu mà toàn thế giới. Đây, nãy vứt cái túi ở bên này, xong ngồi đây cứ thơ thẩn nhìn ngắm, xong suy nghĩ thấy ông trời cũng thử thách mình nhiều. Nhưng có lẽ là trước khi đặt cho mình một cái vận mệnh lớn thì mình phải trải qua biến cố. Đến bây giờ như này mình quay lại mình thấy mình có tất cả mọi thứ rồi ấy. Mình thấy mình vui ấy, mình cũng thấy đấy là may mắn ấy. Đấy là may mắn, đấy là hạnh phúc cho mình rồi. Mình cũng thấy cuộc đời thế là quá là ưu ái với mình rồi. Lúc trước mình có nghĩ đó là ông trời không thương mình ấy, nhưng bây giờ mình ngẫm lại, đó là ông trời quá thương và ưu ái cho mình. Thế nên là cái trách nhiệm của mình phải làm cho thật tốt. Đấy mọi người ạ, đây những cái thuốc này là được lưu hành tại Mỹ này. Các chị có thể chụp màn hình mua Amazon, Mỹ có này. Đây là các nước châu Âu này. Đấy, còn đây là đối với u nang nhân sơ này. Tất cả đây là đề tài có khoa học. Đấy, chị uống thuốc của Thiên Dược rồi rất hiệu quả, đúng rồi ạ. Đây ví dụ như các chị bị u dùng cái này là khỏi thật. Nó khỏi thật, hết u thật.
chứ không phải đùa đâu. Có những người chỉ định mổ rồi, cắt rồi nhưng dùng thì lại khỏi. Cái này thì bán 20 mấy năm trên thị trường rồi, ở tại 400 bệnh viện trên toàn quốc. Còn đây u xơ tuyến tiền liệt, đây các chị nhìn cái dòng chữ đây không, cũng đạt giải thưởng cấp nhà nước. Tất cả các sản phẩm của Thiên Dược thì đều phải có đề tài và giải thưởng cấp nhà nước. Còn đối với trĩ thì là đây, cả cái sản phẩm trĩ này nó là đề tài luôn. Thấy không mọi người, nó là đề tài cấp nhà nước luôn đấy. Nên là mọi người hiểu hơn được về sản phẩm này, hiểu hơn về Thiên Dược này, hiểu hơn về cái tâm huyết sứ mệnh của nó, là đây là những sản phẩm mà là thuốc chữa bệnh thật. Nó là thuốc để chữa bệnh, thuốc để điều trị bệnh. Đây mọi người nhìn thấy chưa, thuốc để điều trị bệnh thật. Và bây giờ đang nghiên cứu lâm sàng đối với ung thư, là với ung thư mọi người ạ. Ung thư gan, các ở bệnh viện ca. Nói chung là để nói về Thiên Dược ấy thì các chị ơi, kể một đời người không hết đâu. Em nói thật đấy, có khi cái người mà nắm vận mệnh của Thiên Dược cũng chưa hiểu được cái sứ mệnh nó lớn như thế nào đâu. Đến kể cả bản thân em ấy, có khi em cũng chả hiểu hết về nó đâu các chị ạ. Nhưng em chỉ có thể nói với các chị rằng là cái sứ mệnh nó rất là lớn. Nó là cái nơi mà sẽ thật sự có giá trị, và cũng như là mang lại một cái sứ mệnh lớn để cho người bệnh đấy. Nên là đến ngày hôm nay ấy, em nhận về Thiên Dược trong tay mình, em làm mọi thứ với em nó là tiền nhưng không phải tất cả, mà nó là một cái trách nhiệm đối với lại cộng đồng, cũng như là trách nhiệm đối với lại là khi mình được lựa chọn. Nên là em làm tất cả tử tế và đạo đức nhất với nó đấy mọi người ạ. Bị đa nang buồng trứng uống có được không em? Em trả lời thật với chị nhá, là bên em cái gì ấy thì nó cũng phải chứng minh bằng khoa học, không phải là cứ đưa một thành phần vào là được đâu. Nhưng mà em có hỏi các thầy thì bảo u xơ cổ tử cung, u vú và u nang buồng trứng, đó là 3 cái tốt nhất đối với cái mã này. Còn lại u xơ tuyến tiền liệt thì là cái này, còn lại là trĩ thì là cái này. Là cái chị yên tâm mà sử dụng đi, đã bán trên thị trường mấy chục năm rồi. Nó là thuốc đầu tiên trên thế giới đây, thuốc đầu tiên trên thế giới để về u nang buồng trứng, u vú, u cổ tử cung, u vú, u cổ tử cung chứ. Còn u xơ tuyến tiền liệt là thuốc thứ 3 trên thế giới. Là các chị ơi, nó không phải khoa học của một Việt Nam ghi nhận đâu. Các chị đã chứng minh được với Việt Nam, các chị đã là khó rồi đúng không? Các chị chui vào được cái khoa học Việt Nam chứng nhận đã khó rồi. Nhưng mà đây lại được đi vào được cả là khoa học thế giới. Thì em nói thật, theo kinh nghiệm hiểu biết của em, cả ngành dược Việt Nam có một mình Thiên Dược làm điều đó thôi. Có bốc phét thì người này nghe người kia người ta cười đâu. Nhưng đây là cái sự thật đấy. Thế nên là em nghĩ là cái sứ mệnh của nó sẽ phải làm bằng tất cả sự tử tế và có tâm nhất. Thế nên là những ai mọi người đang theo dõi cái này thì mọi người cho em một cái lời chúc năm mới đối với Thiên Dược đi. Chúc cho Thiên Dược năm mới thành công. Chúc cho Thiên Dược thành công đi. Ngày mai phải bảo nhân viên sắp xếp lại hết sản phẩm đi, chứ để lôm chôm này em nhìn em bực quá. Mọi người comment là chúc cho Thiên Dược thành công đi. Em mà nhìn nó cứ sắp xếp cứ méo méo mó mó, em nhìn em bực mình. Đấy, chúc cho Thiên Dược thành công đi. Em sẽ gửi lại lời chúc cho tất cả những ai đang gửi lời chúc tốt đẹp cho Thiên Dược. Không bao giờ phải lo về u hay ung thư hay bệnh tật gì nữa. Mọi người sẽ được gọi là tan biến hết. Tất cả những điều thiện lành sẽ đến với mọi người. Chúc cho mọi người một năm mới này, thịnh vượng này, may mắn này, sức khỏe này, bình an này. Đây là văn phòng của em cũng như là tòa nhà của em ở 29 Dịch Vọng Hậu, Cầu Giấy. Đây, các cô bác anh chị mọi người theo dõi những thăng trầm biến cố trong cuộc sống của em. Xong rồi từ khi em chẳng là ai đến bây giờ thì nói chung là trong ngành thì ai mà làm to ấy, trừ những người kiểu gì em cũng nói. Còn những người nào mà làm về sản xuất hoặc hiểu về khoa học thì chắc chắn là mọi người phải hiểu Thiên Dược nó như một tượng đài ấy. Nên đến bây giờ như này em vui lắm mọi người ạ. Chúc cho Thiên Dược thành công hả? Em cảm ơn ạ. Đầu xuân năm mới nghe được những lời chúc của mọi người như này vui lắm. Nhưng mà nói thật nhá, em đang ngồi đây mà em chưa tưởng tượng đây được hôm nay là Tết đâu mọi người ạ. Em gần chục năm qua em cứ đâm đầu vào đi làm ấy. Làm online nhiều, những ai làm live nhiều mọi người biết là lú hết cả đầu luôn. Em không ra ngoài, em không gặp gỡ, em không đi lại ngoài, nên là đầu óc em nó bị mụ mị luôn các chị ạ. Bị đam mê ấy, với công việc, ngoài làm việc ra không biết làm gì. Thế nên là nhiều khi ấy, thấy mình cũng hy sinh thật sự nhiều cho nó đấy. Nên là đến bây giờ thành quả như này em vui lắm. Kể cả ngày mai em có ngã ngựa hay đi về vườn hay là trắng tay thì tất cả những thứ này em đã đạt được rồi. Nên em cũng thấy vui, em cũng thấy toại nguyện rồi. Em không cần phải chinh phục thêm một cái gì nữa, em thấy hài lòng rồi. Bây giờ em chúc cho mọi người thật là nhiều sức khỏe nhá, may mắn, hạnh phúc và thành công trong công việc. Cũng như là một năm mới mọi người gặp thật nhiều thuận lợi nhá. Chúc cho Thiên Dược thành công, em cảm ơn ạ. Cô uống một hộp Clearin mà đã đỡ rồi. Vâng ạ. Có nhiều người thì uống một hộp đã đỡ, có những người thì 3, 4, 5 hộp. Có những người thì uống một liệu trình đã khỏi, có người 2, 3, 5 liệu trình mới khỏi. Nhưng mà chắc chắn là nó có tác dụng mọi người ạ. Chắc chắn nó có tác dụng, chứ nó chỉ có là chậm hay nhanh thôi. Bởi vì những cái này nó không phải là nói bằng miệng mà nó phải chứng minh bằng khoa học. Nó không phải là những cái hàng rơm rác rác mà nó là hàng mà chứng minh bằng khoa học. Nên là cái hàm lượng khoa học và hàm lượng chất xám của các nhà nghiên cứu khoa học
là mọi người không phải lo đâu. Mà bên em thì các chị biết rồi, các nhà nghiên cứu khoa học không có những ai là lâm rơm đấy hết. Các thầy toàn là 80 tuổi, 90 tuổi, là các thầy nghiên cứu một đời cho khoa học. Và các thầy nhắc đến thiên dược là một biểu tượng của ngành dược Việt Nam đấy mọi người, là một biểu tượng của ngành dược Việt Nam một cách gọi bài bản và khoa học nhất đấy. Thôi bây giờ em chuẩn bị kết thúc live. Hôm nay là ngày mùng 1, bao nhiêu năm em vất vả quá rồi. Năm nay em sẽ dành thời gian cho bản thân. Bây giờ em sẽ về, em sẽ đi gội đầu, em làm móng. Đây từ hôm sự kiện em làm cái móng tay này. Mà em ghét làm móng lắm, thế là nó cứ dày dày cái móng lên, tức quá. Giờ về hôm nay nghỉ ngơi thong thả, có thời gian đi với cạy móng đi. Xong em sẽ dành thời gian em đi massage cho nó khỏe người đi đã. Đấy, một hôm sau hàng bao nhiêu biến cố thăng trầm, 15 16 năm ra thương trường, gần 10 năm làm online, thì đây là buổi đầu tiên em gọi là kệ mẹ nó luôn. Buông các chị ạ. Buông bởi vì sao? Bởi vì em thấy đủ rồi. Em thấy hài lòng với cuộc sống, hài lòng với bản thân rồi. Em vui lắm mọi người ạ. Đấy, em gửi lời chúc nhá. Đây này. Thích không? Em đi để ông thần tài em mua luôn. Chúc em Hường nhiều sức khỏe, chúc cho thiên dược thành công. Vâng, em là người đi qua quá nhiều biến cố rồi, nên bây giờ kể cả làm ăn hay cái gì em chuẩn chỉnh lắm mọi người ạ. Em chuẩn chỉnh để có ai có ghét em thì cũng khó có thể để làm được cái gì gọi là hại em được. Em kể cho các chị một câu chuyện nhá. Hôm nay đầu xuân năm mới kể cho vui. Em là đến khi mà em bước chân quay trở lại này này, các chị ạ, em làm mọi thứ là em chuẩn chỉnh lắm. Em làm đầy đủ, đàng hoàng lắm. Làm bằng cả trái tim và cả năng lượng luôn. Vừa hôm qua là họp buổi cuối cùng trong năm. Thế là nhân viên mới báo cáo, các chị biết không, riêng một năm 2024 ấy, là bên công ty em đóng thuế gần 30 tỷ. Nghĩa là nộp vào kho bạc gần 30 tỷ để là nộp thuế. Em mới bảo, ui, thế thì mình cũng ra gì phết. Và tất cả các sản phẩm bên em nhá, dù to dù nhỏ, dù 1.000 đồng hay 10.000 đồng, đóng thuế đủ 100%, không trượt 1.000 nào luôn. Bên em tự động đi ra bên vận chuyển, in sao kê ở bên vận chuyển, sau đó là quay ngược về nộp thuế lại vào kho bạc, không thiếu một xu 1.000 nào. Nếu mà nói về doanh nghiệp mà gọi là trẻ, mà còn non dại, còn nhiều những điều bỡ ngỡ vào nghề mà như vậy là em cũng tự hào lắm các chị. Tổng kết sau một năm được nộp vào kho bạc gần 30 tỷ tiền thuế, em cũng thấy là mình cũng đó là có cống hiến thật sự. Cũng tự hào thật sự đấy mọi người ạ. Để tất cả những hành trình đi là một cách tự tin và bài bản nhất. Hôm qua vừa kế toán báo cáo thống kê sau một năm, em bảo ồ, thế thì mình cũng thấy mình có giá trị ghê. Và chắc chắn luôn rồi, cả một năm qua không trượt 1.000 thì từ nay về sau không bao giờ phải trượt 1.000 nữa luôn. Vì bên em xác định đi một cái con đường dài, một con đường bài bản, và để kể cả là có ngã ngựa hay là không có là gì hết, không có là gì nữa, thì mình cũng đã từng trọn vẹn và làm chuẩn chỉnh tất cả mọi thứ nhất trong cái khả năng có thể của mình. Đấy, đúng không mọi người? Thuế má thì đóng chuẩn không thiếu 1.000. Chứ em nói luôn, em cho đi soi ngược lại luôn. Rồi đã in từ bên đơn vị vận chuyển ra thì mọi người phải biết là không có trượt đi 1.000 nào. In ngược từ bên đơn vị vận chuyển ra đi đóng thuế ngược lại là mọi người biết không trượt được 1.000 nào. Thế xong rồi lại còn tiếp theo là gì ạ? Bây giờ em năm mới này em đầu tư bài bản về sản phẩm này, em vui lắm. Thực ra lúc trước em cũng không ngờ là em sẽ mua thiên dược đâu. Tháng 11 là em quyết định trong có vài ngày là em mua luôn. Em chỉ biết là em ước mơ là em sẽ chúc cho Hường năm 25 đóng thuế gấp 50 lần 24 nhé. Thôi chị chúc em gấp đôi thì em đã cong lưng ra rồi. Chị chúc cho em đóng thuế càng nhiều, tức là chị chúc cho em càng giàu. Em cảm ơn chị, em không trốn thuế nên em không sợ chuyện đấy đâu. Thì ngày xưa ấy thì khi mà làm về sản phẩm em chưa có hiểu, thì ước mơ của em là trong năm tới là em sẽ làm sao mà bài bản. Ví dụ như là sản phẩm của em là phải có đề tài. Thì lúc đấy em chỉ biết được rằng là ước mơ có đề tài thôi. Còn để đề tài cấp nhà nước giống như thế này thì em chưa dám ước mơ. Thì bây giờ em sở hữu lại Thiên Dược, em là cổ đông chính của Thiên Dược. Về thương mại online thì của em hết các chị ạ 100%. Thế nên là em rất là vui khi mà đưa cái ước mơ của mình nó tới hiện thực. Ví dụ như là gì ạ? Mình có được sản phẩm tốt, mình có được đề tài nghiên cứu bài bản, mình có được công trình nghiên cứu khoa học thế giới thừa nhận, mình lại còn có thêm một doanh nghiệp từ vùng trồng, từ nhà máy, từ sản xuất, tất tần tật của mình chuẩn chỉnh và bài bản. Mình cảm thấy rằng là ông trời tuy thử thách mình, nhưng mà đó là ông trời khi đó đang lựa chọn em ở một vị trí cao. Thì bắt buộc em phải trải qua những thử thách để hoàn thiện mình. Chứ không ấy, trẻ tuổi có tí tiền ngông nghênh đập cho phát là chết các chị ạ. Thế nên là bây giờ em lại vui lắm, em lại nhìn lại tất cả những điều đó mình phải biết ơn để cho cuộc sống mình nó
Cuộc sống của mình nó để được như ngày hôm nay, mình phải trải qua những cung bậc cảm xúc và con đường đó. Nên em vui lắm. Đến bây giờ á, sản phẩm các chị biết không, đây là một niềm tự hào không phải của em đâu mà trong ngành luôn đấy. Ai mà nói là Thiên Dược Vớ Vẩn em mời đến đây, chỉ cần đến đúng cái showroom này, nhìn hộ em bằng bấy nhiêu cái giấy khen, bằng bấy nhiêu cái giấy tờ pháp lý cũng như là về giấy khen giải thưởng về Thiên Dược, em chắc chắn luôn là phải ngả nón khâm phục. Có ai có không ương phải thừa nhận. Em đố Việt Nam mình có bất kỳ một doanh nghiệp nào mà xuất khẩu được thuốc qua nước ngoài đấy, em đố luôn, không có luôn. Chỉ duy nhất một mình Thiên Dược thôi, hiện tại là thực phẩm chức năng và đang là thuốc đang nghiên cứu giai đoạn cuối cùng. Mọi người biết thuốc để vào Mỹ là mất 15 đến 20 năm, mà Thiên Dược đã đeo đuổi là 15 đến 20 năm với Mỹ nhập khẩu nguyên liệu để làm thuốc, sắp xong rồi các chị ạ, sắp ra rồi. Để thuốc điều trị u xơ, u vú của tử cung, u nang buồng trứng, u xơ tuyến tiền liệt và để cho là cả nội tiết đấy. Nên các chị thấy niềm tự hào không? Em vui lắm. Nói chung là kết thúc sau một năm rất là nhiều những thăng trầm ấy, thăng trầm nọ kia, nhưng đến bây giờ thì em thấy là dù ngày mai có chết cũng nhắm mắt, dù ngày mai có biến cố hay là có ai cố tình đập mình cho không ngóc được lên thì em cũng thấy vui. Vì tất cả trong khả năng và sự hiểu biết của em đến giờ em làm không còn một thứ gì phải hối tiếc. Nếu cái gì mà em ngu quá em chưa nghĩ ra được thì thôi em chấp nhận. Còn tất cả những cái gì em nghĩ ra được trên cái cuộc đời này phải làm trọn vẹn, hoàn chỉnh, tâm huyết nhất cho một cái doanh nghiệp hay là một cái nghề, đạo đức nghề nghiệp, thì đến giây phút này không còn một thứ gì em không làm nữa mọi người ạ. Đấy, các chị thử tìm hộ em cả cái ngành dược Việt Nam có một cái doanh nghiệp nào 100% sản phẩm có đề tài cấp nhà nước không? Không có, ngoài Thiên Dược không có bất kỳ đâu có. Các chị thử tìm tiếp cho em là một doanh nghiệp nào mà dám gọi là gì ạ? Chia sẻ với khách hàng, livestream trực tiếp từ một người làm chủ mà livestream trực tiếp về sản phẩm một cách gọi là bài bản và bán trực tiếp đến tay khách hàng giống như em không? Không có luôn. Tất cả mọi người phải qua đại lý và nhà phân phối. Còn bên em một phát từ vùng trồng luôn nhá, từ vùng trồng nguyên liệu sản xuất nhà máy đến tay các chị, chả qua kênh nào hết. Thế là các chị đã tiết kiệm được chi phí, tiết kiệm được giá thành, tiết kiệm được tiền bạc. Còn tụi em thì nói thật với mọi người á, thay vì ăn lãi nhiều, ta ăn ít thôi nhưng mà ta ăn bền, ăn dài và ăn mãi, đúng không? Thế nên là đó là cái mà cái mong muốn. Và em thấy rằng là đến với cái tuổi của em, năm nay em mới có 30, chị ơi, sợ quá, 37 tuổi. Nói 37 tuổi em cảm giác em sợ lắm chị, lúc nào em nghĩ em 22 tuổi chứ. Năm nay em 37 tuổi, nếu mà nói trẻ thì cũng là trẻ, nhưng mà cũng là già thì cũng là già, đúng không? Nhưng mà được như thế này thì em cũng tự mãn nguyện, hạnh phúc và hài lòng rồi. Em không còn một cái gì để em nuối tiếc với cái cuộc đời này nữa. Như chia sẻ của chị đấy, bảo đầu năm nói gở nói linh tinh, nhưng đời của chúng ta, cuộc sống chỉ là một hành trình đến cái chết thôi mà các chị. Ai cũng chết, đúng không? Em cũng chết, các chị cũng chết. Ai sống dai thì 7, 8, 90 tuổi, 100 tuổi. Nhưng ai sống ngắn, đoản mệnh có khi đẻ ra đã chết rồi. Nhưng mà mọi người thấy không ạ? Sống ở trên cuộc đời này mình có giá trị về để gọi là với chính bản thân mình đã là quý rồi, mà mình còn có giá trị với xã hội, mình vui chứ. Ít nhất thì một sự bài bản và chuẩn chỉnh của em như thế này ấy, thì các anh em nhân sự của em nó cũng nối tiếp em đưa sản phẩm tay khách hàng. Mọi người cũng được sử dụng những sản phẩm mà cả khoa học thế giới thừa nhận, là mọi người cũng tự hào chứ, đúng không? Nó nâng tầm một lần nữa cái suy nghĩ tư duy về thuốc của Việt Nam lên một level cao. Nó nâng tầm một lần nữa chúng ta hoàn chỉnh và bài bản, cũng như giá thành của chúng ta phải cạnh tranh nhau để cho khách hàng là người được lợi, đúng không? Lại chưa thèm nói một doanh nghiệp mà đóng thuế không trượt 1.000 nào thì em nghĩ rằng là em cũng đáng được tự hào đấy mọi người ạ. Thật sự luôn. Nếu mà không làm đủ như thế, bố bảo không dám lên nói mai đập chân lửa đập chết toi. Đúng không? Chỉ được cái thao túng tâm lý, chỉ được cái thao túng tâm lý. Nhàn Lê ơi, chị em đố chị làm được như em nói thật chị nhá, để được thao túng tâm lý như em, thứ nhất chị phải có rất nhiều tiền, thứ hai chị phải rất giỏi, cái điều quan trọng hơn nữa chị phải có khách hàng chẳng có, chị nói tất cả chỉ là bốc phét, đúng không? Em đố chị làm được như em. Xong chị lại còn comment ạ, nội tiết bên Hường dùng ok lắm. Vâng ạ, chị người lạ ai cho số đấy cho em. Suốt ngày lôi hành với Phúc ra bán hàng kiếm tiền cho các cháu đi học khổ thân. Nhàn Lê ơi, em trả lời chị thêm câu này đấy nhá. Năm mới em không thích chửi đâu, em chửi cho chị một câu là chị chỉ câm mồm chị luôn. Chị đéo bằng, chị hiểu sao, chị đéo được như thằng Phúc thằng Hành, nhưng chị cay. Em thách chị làm được như thế đấy. Em xin lỗi một câu cho em nói thẳng mẹ vào mặt luôn một câu này, thằng Phúc nó đi học bổ túc. Thì theo chị thì bổ túc nó là cái gì thì chị biết rồi. Em nói tẹt vào mặt chị luôn. Chắc chắn với các chị không đủ tầm mà để gọi là không đủ tầm để mà từ cái học bổ túc của Phúc mà bây giờ ăn không có, mặc không có. Bây giờ em nói xin lỗi nói thẳng luôn nhá, tiền làm đám tang của bố mẹ nó em phải cho, đúng không? Thế thì chắc chắn luôn là không có em thì như nào chị biết rồi, chỉ có bỏ học thôi. Thế bây giờ theo cái chị nhá, con người sống là phải có đạo đức, đúng không? Chị có ngon chị mang lên tiền chị nộp làm đám tang cho bố mẹ nó đi hộ em cái, được chưa? Chị có ngon chị lên chị bỏ nó 5 tỷ 10 tỷ mua cái nhà to hơn cho em cái, đúng không? Chị mở cái não chị vạch cái tài khoản của mình ra xem chị có bao tiền. Em thách chị có bằng thằng Phúc bây giờ đấy.
Nào, chị có học đến 10 cái bằng đại học đi chăng nữa nhưng chị không có đạo đức là chị vứt rồi. Chưa thèm nói là nếu không có em á, nó không chỉ là học bỏ túc đâu, mà em chắc chắn với chị nó bỏ học lâu rồi nhá. Thế nên ấy, người ta bảo đừng có gọi là gì ạ? Đừng có ảo tưởng vô ơn, hiểu chưa? Thằng Phúc nó đang mừng bỏ mẹ, nó đang bảo nó chỉ mong, nó chỉ ước mơ, bây giờ nó học xong rồi. Thế nên làm sao chị phải nói với nó để làm gì? Em đố chị làm được đấy, chị về chị hỏi con chị xem. Chị đã nuôi con chị được học đại học chưa? Chị hỏi bản thân chị xem chị học đến mấy cái bằng đại học, bây giờ chị có tiền tỷ với thằng Phúc không? Thế nên cái việc là nó bán hàng là chuyện đương nhiên, nó bán hàng nó đâu có cho em. Bán hàng em hỏi chị, một cái đơn hàng em bán có 99.000 một sản phẩm. Một đơn hàng của em được 297.000, em cho nó 100.000. Em còn cho thêm tiền đi ăn, đi chơi, đi về tiệc tùng nọ kia, mỗi lần nó xuống đây nó ôm cả tiền 100 triệu về, tiền mấy chục triệu về. Chị hỏi chị một tháng chị làm bao tiền? Dù chị có học đến cỡ nào, có bằng nào đi chăng nữa thì cuối cùng đi chăng nữa, suy cho cùng chị vẫn phải phục vụ một mục đích là phải kiếm tiền. Đúng không? Chị có nhiều chữ đi chăng nữa mà chị chả kiếm ra tiền thì xin lỗi chị vẫn là vô dụng. Đấy, chị có thành công không biết chị hay anh đây. Chị có nhiều tiền đi chăng nữa mà chị chả có tiền thì cũng vô dụng. Em nói rồi, thằng Phúc ấy nó không phải là con nhà Trâm Anh Thế Việt đâu. Nó chỉ là một thằng mồ côi thôi. Đến tiền đám tang bố mẹ nó, tiền túi em móc ra cho đưa để chôn bố chôn mẹ nó đấy. Thế nên ấy, chị chị phải đừng có nghĩ rằng là em không đẻ ra nó, đúng không? Mà chị cũng không phải có trách nhiệm với nó, mà em cũng phải trách nhiệm với nó. Thế mà tại sao em làm được như thế? Từ cái uy tín của em, danh dự của em thì cộng đồng trong ngoài nước mới biết thằng Phúc. Thì chị mới biết thằng Phúc, chị mới biết thằng Hành. Chị nghe thằng Hành rồi đúng không? Vào viện nằm mấy ngày vừa không có tiền, vừa đông bệnh nhân quá, nằm 4 ngày mới được mổ. Chị thử gãy chân của chị 4 ngày nằm đấy em sống được không? Đừng nói nó vừa lôi dưới bùn lên. Thế thì bây giờ ngày hôm nay chị nhìn thằng Hành có cái nhà mấy tỷ đấy. Tất nhiên sau này thằng Hành nó có hư hay ngoan là việc của nó, em không liên quan, đúng không? Nhưng mà rõ ràng thằng Hành là suýt bỏ học rồi đấy. Ít nhất thì em cũng giúp thằng Hành ôm được cái bằng tốt nghiệp. Em hơn chị rồi. Ít nhất thì em giúp thằng Hành có cái nhà thờ cúng bố mẹ nó, em hơn chị thôi. Còn ngày mai nó có là thằng ăn cướp hay là nó có hư hỏng đấy là cuộc đời nó lựa chọn. Đúng không? Em có xui nó đi ăn cướp ăn trộm đâu. Em có dạy hư nó đâu. Bởi vì những cái đứa mà bố mẹ mất hết rồi mình không thể nói hay được các chị ạ, rất dễ hư. Nên là em phải cảnh báo trước. Còn thằng Phúc thì ít nhất còn bà nó, còn ông nó ở đấy thì nó cũng đỡ hơn, nhưng cũng có thể hư. Nhưng đó là hành trình của cuộc đời nó. Tại sao chị gọi thằng Phúc thằng Hành nó kia? Chị hỏi chị đẻ con chị ra, hết giờ học thì có về mẹ mày đi nấu cơm cho tao không? Mày có quét nhà cho tao không? Hết giờ học chị có bảo con mày đi ra cắt rau rửa rau không? Hay con chị, em xin lỗi một câu chứ học cho lắm rồi mà ra lớn lên để làm người như chị phí. Đẻ mẹ quả trứng mà ăn nhá. Con người chị không có giá trị gì cho cuộc đời này thì ít nhất chị có cái tâm sáng thiện lành, đúng không? Nó cũng là một cái đạo đức của một con người. Đó, bây giờ đẻ ra chị vừa tâm không sáng, vừa vô dụng, vừa bất tài, vừa ngu, xong lại còn là xấu tính, xong lại còn là đi ganh ghét với hai cái thằng mồ côi. Ôi giời, em nói thật, trên làng Nủ còn đầy kìa, đầy mồ côi, đầy người mà em chưa giúp mua được nhà đâu, chị lên đấy mà giúp. Chị đi ra cổng bệnh viện kìa, đầy đứa trẻ 3 tháng 5 tháng. Xin lỗi chị luôn, thằng hộ em thằng Trường đấy. Đấy, thằng Trường đấy không gặp em nhá. Xin lỗi chị, không những không có tiền thay thận, đếm từng ngày để chết, là còn bỏ học đấy. Thế chị việc học quan trọng thế thì chị ra hộ em cổng bệnh viện thận ấy, xem cháu nào bỏ học đi chạy thận không có tiền luôn đấy. Chị ôm hết các cháu về cho tiền nó đi. Cuộc sống mẹ bây giờ bố chết mẹ chết được tiền người ta còn cho chôn rồi, cho nhà cho cửa rồi. Mẹ lên livestream thì được tiền để mày lấy chứ cô có lấy mày đâu. Tao còn bỏ thêm tiền túi tao cho mày. Đấy, chị hiểu là gì không? Chị đấy là dạy kẻ vô ơn. Hỏi làm sao mà mấy năm trước mới có cái câu chuyện mẹ mày bước chân xuống đây cho tiền mua đất, cho 300 triệu rồi tiết kiệm. Mấy năm trước 300 hơi bị to. Mua iPhone cho dùng, có giúp việc riêng, có tài xế riêng, nhưng đòi 5 tỷ một tháng đi về. Đấy, kẻ vô ơn của chị lấy chồng rồi, bây giờ sắp đẻ rồi. Lên mà xem, ăn gọi là cháo ngô hàng ngày không có mà ăn kêu khổ kêu đói đấy. Đấy, năm xưa đấy, nhờ cái sự dạy vô ơn của chị nó mới tạo con kẻ đấy đấy. Chứ còn năm đấy mà biết điều như thằng Phúc thằng Hành thì ít nhất thì giờ cũng có miếng đổ mồm rồi. Yên tâm, tiền em cho nhiều lắm, tiêu chưa hết. Chứ tiền em mà tiêu hết thì không biết đời ra gì nhá. Nên ấy, chị phải nhớ một câu như thế này này. Hường ơi, đừng nói dành hơi cho công việc. Không, phải đôi khi mình phải thể hiện chứ. Chị ghen, em nói thật là em biết chị ghen. Chị ghen với thằng Phúc thằng Hành. Mẹ hai thằng dứa dẩn, hai thằng mồ côi, hai thằng mẹ từ cõi chết trở về, tự nhiên được đống tiền, chị ghen. Chứ còn với em chị ghen sao được. Cái người mà giàu hơn em, mà có cái nhà to hơn em này, chủ của một nhãn hàng, một sản phẩm đấy thôi, chị không có tuổi so. Chứ đừng tổng với em 30, 40 nhãn hàng, chị tuổi gì mà so. Đúng không? Em nói thật luôn, so về tiền em không so, nhưng em chỉ so về nhãn hàng thôi. Một nhãn hàng chị cứ nhân đầu tiền luôn, không có nhiều tỷ không làm được đâu. Thế nên là tiền thì chị không so được với em. Tiền chị có ước mơ thì nói thật cũng chỉ đơn giản bằng tiền em từ thiện thôi. Em không tinh tướng, em không ngoai với ai, nhưng cho em nổ với chị phát. Bởi vì sao? Vì chị đang cay với thằng mồ côi nhá. Ai ghen đâu, tao nói mày đấy.
Thế thì chặn con đấy đi em. Không, em phải để em phải chửi chứ chị. Tao nói mày đấy à? Tao nói mày đấy à? Cái câu nói thì nó thể hiện mình là ai luôn. Mình đã thật. Tao nói mày đấy à? Bây giờ mình mà lại tao mày với bạn thì nó tự nhiên hạ đẳng bản thân mình. Bạn quên mẹ đi, Hường năm nay level nó khác rồi. Bây giờ bạn ra đường bạn gặp một ông đại gia nhá, vừa giàu này, vừa giỏi này, vừa thành công này. Đấy, xong bạn đứng mà ê, tao đéo thích chơi mày đấy. Thế bạn nghĩ ông đại gia ông có buồn không? Ông nếu mà bạn đi vào nhà, ví dụ như bạn đến đây bạn nói như vậy, mình sẽ bảo vệ, ê, dắt cái thằng dứa dẩm này ra cổng, tiễn, vớ va vớ vẩn. Bạn sẽ không bước qua cổng đấy đâu, có hai bảo vệ xách cổ bạn đi, được chưa? Còn nếu mà bạn bước chân được vào đến đây ấy, thì nói thật với bạn một câu, công an không xốc bạn đi về lại, ai cho bạn xâm nhập gia cư bất hợp pháp, đúng không? Còn để nói chuyện với mình, bạn đâu đủ tuổi. Bây giờ mình mà chửi lại bạn là con nọ thằng kia mày tao ấy, thì nó lại hạ đẳng mình xuống, không được. Mình làm sao mình phải ngồi nói chuyện với cái loại cặn bã như bạn, không được, đúng không? Đúng không? Cái gì đâu. Ê, từ từ nó nói cái gì, mày bị phốt, tại sao lại bị? Đó là bạn nghĩ thôi. Thích thì mình lại trả lời này. Mình chưa bao giờ mình thấy bị phốt cái gì hết. Bạn cho mình đi một điều thôi. Phốt cái gì? Mình buôn gian bán lận, hay là mình lừa đảo, hay mình trộm cắp, hay mình làm gì hại ai? Phốt phải có chứ. Còn cái việc bạn biết tại sao không? Tại vì ai bảo mình thành công? Ai bảo mình nhiều người biết đến? Ai bảo mình giỏi? Mình cứ ngu như bạn thì ai được phốt? Nào, đúng chưa? Bây giờ phốt cái gì? Phốt là nợ quỵt nợ à? Hay phốt lừa ai? Đã thấy nạn nhân nào lên phốt chưa? Đã thấy nạn nhân ở đâu chưa? Đúng không? Hay là phốt là gì? Đi làm từ thiện cho người khác nhiều tiền quá, xong vào chửi. Giống như bạn ấy, cho thằng Phúc thằng Hành lắm tiền quá. Thằng Phúc là người dưng. Tiền túi của mình móc ra cho nó đến bây giờ tiền tỷ rồi đấy. Nào hơn mình, bạn hơn mình chưa? Bạn là hơn được mình thì mình mới nể. Còn tiền mình đi từ thiện ra ngoài đời ấy, cho dân ấy đến giờ mấy chục tỷ đấy. Thế phốt cái gì? Phốt mình đi từ thiện nhiều à? Hả? Bạn thấy từ xưa đến nay là gì? Phốt mình là cái gì? Phốt là năm xưa mình đi mình cho, nói thẳng luôn nhá, cho tiên nữ núi rừng của bạn ấy đổ hàng bao nhiêu tỷ vào tiên nữ ấy. Thì các bạn không tin, thấy mình cho nhiều tiền quá, các bạn lên bạn bảo mình cho xong đòi lại. Giờ lên hỏi tiên nữ đi có đòi không. Đấy, phốt đấy, tự các bạn bịa ra. Vì sao? Ngu quá cho nhiều tiền, người đời không chịu chấp nhận. Thế là tiểu nhân như bạn thì gọi đó là phốt. Hiểu chưa? Chứ còn đây sản phẩm mình tốt, hàng mình tốt, đây này có cái gì mà phốt. Bán hàng vừa mua thuận bán, đúng không? Tất cả mọi thứ đúng theo quy định của pháp luật. Mình chả làm gì sai, phốt gì. Mình không nợ nần gì ai hết. Mình không có nạn nhân nào lên kêu là mình lừa đảo hay trộm cắp gì hết. Đó tự bạn nghĩ ra thôi, đúng không? Thế bạn có thấy bạn là gì? Vô ơn không? Nick ảo em ạ. Nick ảo em cũng trả lời, em sợ gì đâu chị. Bạn có thấy là bạn là vô ơn không? Đầu xuân năm mới mình phải nói cho fan của mình, cho khách của mình hiểu chứ. Đấy, bạn biết là gì không? Là vô ơn. Đấy là vô ơn, nói thật. Và bây giờ, ngày xưa thì tiên nữ mình cho lắm tiền, xong bạn dạy vô ơn. Dạy vô ơn đến tiên nữ đi về đúng vạch xuất phát rồi. Thế giờ bạn đang định dạy tiếp thằng Hành thằng Phúc. Bạn ở suốt ngày đưa thằng Hành thằng Phúc lên bán hàng. Xin lỗi câu chứ con mình này mình đẻ ra mình còn chả nuôi nó, chả dạy nó, chả, con mình chưa cho đứa nào bằng đấy tiền đâu. Thế thì nó là bây giờ bố nó chết, mẹ nó chết rồi, làm sao mà bạn lại đòi là người dưng phải nuôi nó mãi được. Mình cho tiền chôn bố mẹ nó đấy, đấy là tiền của mình đấy nhá, không phải tiền Mạnh Thường Quân đâu. Tại vì sao? Tiền đấy là mình phải bỏ ra bù, vì nó rút trong đấy ra tiền chôn bố mẹ, tiền trả nợ cho bố mẹ nó. Bố mẹ nó nợ là mình lấy tiền mình trả đấy. Tiền lo cho anh em nhà nó, tiền gọi là tất cả cuộc sống của nó là mình cho, chỉ fan của mình là cho cái tiền nhà cửa thôi, mua nhà thôi nhá. Nên là cái gì thì mình phải mình phải bình tĩnh bạn ạ. Có ghét cũng được, mình có quan tâm đâu. Vì bị bảo rồi, bạn thử đứng ở đây bạn nói bấy nhiêu câu xem, mình cho bạn ra cửa luôn. Con này cho nó biến sạch, cho sạch Facebook. Vâng ạ, đấy, cuộc sống nó thế đấy các chị ạ. Thế nên đừng nói là phốt. Bao giờ bạn gặp một người giàu chửi mình, bạn gặp một người thành công chửi mình, hay là bạn phải tìm được mình làm một việc gì xấu. Chứ mình cứ đi làm từ thiện xong rồi bạn cắn mình, bạn bảo đó là phốt, đấy là tự bạn nghĩ ra thôi. Còn mình tự hào gần chết. Vì sao bạn biết không? Đối với truyền thông ấy, nó chỉ sốc, sách và sến là ba thứ để sẽ làm cho hot lên. Sốc thì bây giờ đến tầm tuổi của mình, ra đường mà cởi chuồng thì mình ngu quá. Sách thì mình không làm được rồi, xấu quá mở ra tưởng mỡ lợn không ai nuốt. Còn sến thì mình không làm được. Thế bây giờ chỉ có sốc là gì? Đi chửi nhau với bạn thôi. Mà chửi ở ngoài đời mình không chửi đâu, ngu. Mẹ đang giàu như này, nhìn này, nhà cao cửa rộng như này, ngu tự nhiên, đúng không? Đấy, ngu tự nhiên đi chửi nhau với bạn. Không, mình chỉ chửi trên mạng thôi. Vì sao mình chửi bạn ngoài một tự nhiên nó phèn người mình ra, gọi bảo vệ và xốc cổ ném vào đường luôn. Sợ bạn đứng trước mặt mình bạn đái mẹ ra quần rồi. Ở trên mạng mõm đến đây thấy nhà cao cửa rộng, nhân viên hàng 2.000 đứa, mình hú cho một phát 2.000 đứa xuống, nó nhổ cho mỗi đứa một bãi nước bọt vào mặt thôi là bạn bơi trong đấy rồi. Bây giờ Hường năm nay khác rồi, bạn đừng có tưởng dễ ăn được mình, đúng không? Thế nhưng mà mình chửi bạn một phát trên mạng này đấy, bây giờ như mình chửi là 3.000 người xem. Đấy là 3.000 người thì lại tự nhiên là bạn lại dốt lắm. Đầu xuân năm mới bạn mang thân mình ra,
đúng không? Bạn để cho mình tế sống bạn luôn. Để là gì ạ? Nhờ một cái mồm ngu của bạn, mình chứng minh được cho 3.000 người còn lại là mình tử tế. Vì mình tử tế, vì mình nhân hậu, vì mình thương người. Mình gặp ai mình cho tiền, mình cho nhiều quá xong rồi là người ta không tin, người ta đi người ta chửi. Đấy, nó thế thôi. Vì là gặp ai cũng thương, gặp ai cũng gọi là thấy người ta nghèo, người ta khổ là mình thương người nghèo, móc hết tiền túi ra cho. Giờ mới đây thì mình mới kêu gọi vào tài khoản của nạn nhân, chứ còn xưa giờ là mấy chục tỷ mình chi xưa nay tiền túi mình mà. Đúng không? Thế bạn thử cho ai 1.000 đồng xem, mình sợ bạn kể từ sáng đến tối. Còn mình á, có những người mình không cần biết mặt, mình vẫn giúp. Nghèo vẫn giúp, cho tiền xây nhà, cho tiền xây trường, cho tiền là có cuộc sống mới, cho tiền chữa bệnh, cho tiền cứu người. Cho xong bắt đầu cho nhiều quá bạn chửi. Đúng không? Thế nên là cuộc sống mà, bạn tin hay không tin thì là việc của bạn. Bạn yêu hay ghét thì là việc của bạn, mình không có nhu cầu. Đấy, thế thì mình lại dẫn bạn đi thăm nhà mình nhá. Mình dẫn bạn đi thăm nhà mình nhá. Rồi, mình dẫn bạn đi thăm nhà mình tí này. Trời ơi, nhà mình đẹp lắm. Nhà mình đẹp lắm. Trời ơi. Mày càng nói càng ngu. Về tìm cơm trắng mà ăn cho nó đỡ ngu. Đúng rồi, chị Yến Hải chửi nó. Thật là gọi là đã đời luôn. Đây, mọi người nhìn thấy nhà mình đẹp chưa? Đấy, nhà mình đẹp chưa? Đây, thang máy nhà mình đây. Thang máy nhà mình nhìn được rồi. Đấy, vào thang này, nhìn được ngoài trời này. Đấy, rồi mình dẫn bạn lên nhá. Trời ơi các bạn này, nhìn nhà mình này, đi lên đẹp không? Bây giờ Hường khác rồi, năm 2024 đã đỡ ngu rồi. 2025 mẹ cái nhà đẹp như này. Bây giờ mình tổng là hơn 2.000 nhân viên. Đúng không? Mình còn phải đi lo làm, kiếm tiền nuôi nhân viên nhà mình. Mình bây giờ tiền thì về bản thân mình không cần nữa. Ở cái nhà mấy ngàn mét ở sao hết. Đúng không? Ăn tiêu như mình này, tiêu sao hết được tiền. Nhưng mình phải giữ nồi cơm nhân viên mình, chứ mình ngu gì mình đi mình đáp lời mấy cái loại dơ dẩn như bạn. Đấy, điện bật sáng lên là tinh tươm luôn. Mình ngu gì mình tiếp lời mấy cái loại dớ dẩn như bạn. Trời ơi, ngày xưa ấy thì mình ngu. Cái thời mình chưa nhiều tiền mình ngu, nên là bạn mới ăn được mình thôi. Còn bây giờ cái đầu này 2025 này nó level nữa rồi. Hôm nay là mùng 1, sáng nay mình phải họp này. Ê, bạn ơi, mình cho bạn xem một thứ này nhá. Đâu nhỉ? Mình cho bạn xem một thứ này, đang để chuẩn bị Tết thì mình ra này. Chuẩn bị ra cái nước uống Đinh Lăng. Thanh nhiệt, giải độc, làm mát cơ thể. Đấy, xong là đây, phòng của mình đẹp không? Chỗ ngoài kia đang phải dọn này. Hôm nay là mình yêu cầu dọn hôm sinh nhật của mình đấy bạn. Mình ôi chết rồi, mẹ trên này nó không có điều hòa nóng quá. Đang dọn cái sinh nhật này này là phải thuê người ta dọn, xong dùng xe xong là chở đi. Đấy. Các bạn nhà mình có oai không? Phòng họp mình đẹp không? Đấy. Mình còn chưa thời gian bóc quà, nhiều quà lắm luôn đấy các bạn ạ. Mình chưa có thời gian để bóc quà cơ, để yên. Để mình dẫn các bạn đi sang phòng của mình nhá. Bạn chửi mình nhiều vào đây, nhà mình nói thẳng luôn nhá, nhà mình mua đấy. Mình không có cái chuyện là đi thuê nhà đâu. Mình sĩ lắm. Đây, mình có thời gian mình sẽ phải đi bóc hết chỗ quà này nữa này. Đấy, mình bóc quà này. Đây là phòng làm việc của mình này bạn này. Đấy, thấy không? Mong Hường kiếm được thật nhiều tiền còn giúp đỡ mọi người khó khăn. Vâng, để em lau cái cam cái đã. Đấy, bạn thấy đẳng cấp của mình đó nào. Cho bạn mới đi một tí thôi, nhà mình nhiều lắm, chục tòa như này bạn ơi. Đúng không? Đấy, cho bạn biết đẳng cấp mình chưa? Bạn biết đẳng cấp của mình chưa? Thế nên là bạn không có tuổi đâu. Bạn không có tuổi để ngồi nói chuyện với mình đâu. Nói thật luôn ấy, phải lấy cái gương soi lại mình. Đẳng cấp mình ở đâu, tầm mình ở đâu, đạo đức mình ở đâu. Nhà quá đẹp à? Mà đạo đức của mình ở đâu, tiền bạc của mình ở đâu, đúng không? Mình là ai của xã hội này, đúng không? Chừng nào Hường bóc quà cho mấy bé nhá, Hường vào với nhé. Mấy đứa con nhà em đi du lịch rồi. Mấy nữa mới về, đúng không? Bạn có hơn mình về tiền không? Không. Bạn hơn mình về đạo đức không? Không luôn. Thế bạn có hơn mình về việc làm việc tốt cho đời không? Cũng không luôn, đúng không? Thế nếu như ngày xưa ấy, là cái hồi mình còn kiểu như là hồi mình trẻ trâu ấy, nhà mình nghèo quá, đúng không? Nhà mình nghèo quá. Thế xong là lúc đấy mình bước chân ra đời ấy, xong là mấy cái đứa kiểu dớ dẩn ất ưởng như bạn ấy, một loại kiểu bất tài vô dụng như bạn nói, là mình bắt đầu mình cũng nghĩ, xong là mình cũng suy nghĩ, xong là mình cũng tổn thương, xong rồi mình cãi nhau. Nhưng đó là khi mà mình kiểu mình cũng cùng hạng với bạn, mình cãi nhau bạn thôi. Còn bây giờ thì vị trí mình khác rồi bạn ơi. Đây, từ khi mình lấy lại thiên dược này, này, cái đẳng cấp của mình nó còn khác hơn nữa bạn ạ.
Bạn có không ưa mình thì bạn phải thừa nhận, đúng không? Tại sao một cái doanh nghiệp 30-40 năm mà mình sở hữu được nó? Tức là cái đẳng cấp của mình ngoài là gì ạ? Cái trái tim lương thiện, trí óc giỏi giang, tiền bạc có nữa, mình phải có một cái level gì đó, đúng không? Thì chắc chắn là sao? Bạn lại càng khó một lần nữa để được chạm tới mình. Thế nên ấy, bạn nhớ nhá, với mình ấy thì mình không đánh giá bạn hoặc bất kỳ ai qua việc là phải giàu hay nghèo, đúng không? Nhưng mình sẽ đánh giá qua là gì? Cái nhân cách bạn ở đâu. Một con người mà bạn đi đâu bạn cũng sân si, đi đâu bạn cũng ghen ghét, đi đâu bạn cũng nhìn đời tiêu cực, thì không có những người tích cực chơi với bạn, không có những người thiện lương chơi với bạn, mà chỉ có những người kiểu hèn hạ cùng với bạn thôi. Đấy, thế nên là mình ngày xưa ấy là những cái bọn kiểu như là dớ dẩn như bạn là mình ngồi mình cãi. Thế sau mình mới là sao mình ngu đấy, chứ bóc vòng tay là tí nữa em đi bóc chị ạ. Mình bảo sao mình ngu thế nhỉ mẹ. Bây giờ mình có tiền, mình có vị trí xã hội, đúng không? Mình có uy tín, mình có danh dự, đúng không? Mình phải, nếu như mình chơi thì một là chơi với cái người cùng đẳng cấp với mình, hai là mình chơi cái người có thể là không cùng đẳng cấp về tiền với mình, nhưng họ cùng cái này với mình, cùng cái này với mình, cùng khối óc và trái tim với mình, đúng không? Thế nên là thời gian ấy, nên là mình cũng thấy được rằng là cái tư duy của mình thay đổi, và mình thấy những cái người như bạn đáng thương. Thấy những người như bạn đáng thương. Bạn thấy cái cách của mình cười hô hố, đúng không? Mình đâu có buồn giàu cái gì đâu. Ngày xưa mình đập bạn, mẹ mày, đấy là lúc mình chỉ hơn bạn một tí thôi, là mình trả lời những cái gì đó. Còn bây giờ mình cười tươi, mình cười tươi. Nhưng mà thôi, năm mới nhá, mình cảm ơn bạn. Tự nhiên lại nhờ có cái mặt bạn, mình lại có cơ hội để mình giải thích với tất cả mọi người là mình đã bước qua tất cả mọi giới hạn của bản thân. Thứ nhất là về tiền bạc thì mình không có nhu cầu phải chinh phục về tiền bạc nữa, mình hài lòng rồi, thế thôi, ăn sao hết được. Còn về uy tín thì đến bây giờ mình thấy là mình hài lòng hết rồi. Mình có uy tín chứ, có uy tín chứ các bạn. Mình sở hữu doanh nghiệp xịn, doanh nghiệp lớn, đó là uy tín rồi. Và mình thấy rằng là cuộc sống mình như thế này mình rất là vui. Mình biết ơn rất là nhiều. Tự nhiên đầu xuân năm mới lại có một đứa nó lại hiến xác ra để mình tẩn cho. để mình lại chứng minh cho mọi người, thể hiện cho mọi người rằng để mình thể hiện cho mọi người rằng là tất cả những cái hành trình cũ nó đã khép lại, và bản thân mình đã bước sang một cái level mới. Phụ nữ Việt Nam không ai làm được như Hường, ở đâu cũng có. Đồ quà nhận mình đầy nhà, nhưng mình cứ mua của Hường để ủng hộ mọi người ạ. Em cảm ơn. Chị nói đúng còn nói to cơ. Vâng, ngày xưa mình ngu lắm, mình cãi. Bây giờ mình hôm qua mình họp xong mình nhìn lại bảo thôi, bây giờ đời thế đủ rồi. Mình có 2.000 nhân viên, thế là ít nhất mình đã giải quyết công ăn việc làm được cho 2.000 người. Thế các bạn nghĩ xem, bây giờ các bạn nuôi 2 người đã thấy khó rồi, 2 vợ chồng đứa con nuôi nhau đã thấy khó rồi, đúng không? Mình nuôi 2.000 nhân viên. Ngoài 2.000 nhân viên của mình ra, mình cứu không biết bao nhiêu cái nhà máy. Bao nhiêu nhà máy là ít nhất là nhà máy Mông Cổ của mình mua luôn rồi. Rồi tất cả những đối tác của mình, có những các bạn biết là biến cố Covid là cũng khó khăn. Có những nhà máy là mình còn tạo công ăn việc làm được cho hàng nghìn nhân viên của các nhà máy nữa. Thế mình cũng vui. Xong rồi là mình giá thành bán ra rẻ cao, các bạn biết rồi, rất rẻ luôn, đúng không? Nhưng chất lượng thì tuyệt vời. Thế là mình lại thấy là thế mình đã giúp được cho hàng triệu người được sử dụng sản phẩm tốt, chất lượng, giá rẻ mà khỏi bệnh, đúng không? Mình nhờ vào cái uy tín của mình nhờ vào cái đạo đức kinh doanh của mình. Thế là mình cũng thấy được rằng là thế là cuộc đời, đúng không? Cuộc đời mình như thế này là mình vui rồi, mình hạnh phúc rồi. Còn cuộc sống này thì có giàu, có nghèo, có buồn, có vui, có chuyện nọ chuyện kia, nó là bình thường. Khi bạn ở một vị trí mà không phải ai ở được thì bạn phải chịu được một cảm giác không phải ai chịu được. Và khi mình ở cái vị trí này thì chắc chắn là mình cũng chắc chắn với bạn là cái level của mình nó cũng phải hơn một chút. Và mình thấy là sau tất cả thì người ta, dù bạn có nói xấu mình hay bạn có nói bất kỳ điều gì, thì điều quan trọng cuối cùng là bạn muốn để đến mình biết, đúng không? Bạn muốn để mình nhìn thấy, bạn muốn để mình nghe thấy. Thế thì bạn nghĩ xem, mình có 2.000 nhân viên mà, mình chỉ cần ấn một nút lốc phát là bạn đã biến khỏi mặt đất luôn rồi, đúng không? Nhưng tại sao mình không lốc bạn? Bàn tay đây mình có thể ấn một phát rồi mà. Mình đang sử dụng bạn để trở thành một cái gì đó có lợi cho mình. Để một năm mới bây giờ mình cứ nói tốt đẹp quá không ai nghe. Anh phải nói tất cả mọi chuyện để cho mọi người nghe chứ, đúng không? Thế là gì? Bạn đừng có tưởng là bạn đang ngon,
Bạn đừng tưởng bạn đang sân si thế mà là hay, mà bạn đang là gì ạ, trúng bẫy mình rồi. Còn mình hiểu chứ. Bạn có thể ra ngoài kia, bạn nói với lại là người nhà bạn, người thân bạn, bạn bè của bạn, cần gì bạn phải vào đây bạn nói với mình. Nhưng mục tiêu bạn nói với mình là bạn muốn mình nghe thấy, đúng không? Và sau cùng tất cả bạn muốn là mình buồn. Sau cùng nữa bạn muốn là thui chột tinh thần của mình. Và bạn muốn là cái câu nói của bạn để sẽ ảnh hưởng đến công việc của mình. Làm sao mà ảnh hưởng được? Đúng không? Làm sao mà ảnh hưởng được? Bởi vì như ngày xưa thì mình còn nhỏ bé quá, xong là mình đang trên con đà phát triển, mình chơi vơi, mình chưa hiểu, xong nghe những cái câu đấy mình buồn. Còn bây giờ mình chỉ thấy thương. Thương vì sao? Vì bạn quá tội nghiệp, bạn giàu hơn mình bạn không làm những cái việc đó, bạn thành công hơn mình bạn không làm việc đó, bạn có đạo đức bạn không làm việc đó, đúng không? Còn bạn thì bạn đã nghèo cả tiền bạc, nghèo cả đạo đức, nghèo cả nhân cách, mình lại thấy thương. Nếu như mà đáng ra ấy, ông trời mà bạn thấy là bạn cũng mang sứ mệnh trong cuộc đời mình đấy. Bạn là gì? Bạn hiểu, bạn bước một bậc cầu thang, bạn phải dẫm một cái bậc để bạn bước lên. Thì bạn chính là bậc cầu thang để cho mình bước lên một bước nữa. Đúng không? Còn nếu như ông trời sinh ra bạn tầm độ 30 hoặc 50 năm nữa thì bạn mới ra đời, thì lúc đó cái tư duy của bạn nó sẽ khác. Còn bây giờ ở giữa cái thời này người ta phát triển như này mà tư duy của bạn vẫn đang ngu như này, thì là bạn phải nên đẻ ra tầm 2-3 năm nữa, xã hội lúc đấy nó tiên tiến hơn, nó phát triển hơn. Thế là lúc bố mẹ đẻ bạn ra lúc đấy thì bạn mới bắt kịp được thời đại. Còn ở bây giờ bạn ở phiên bản này tồi quá. Mình không có buồn. Bạn nhìn cái mặt mình giống người đang buồn không? Bây giờ mình đố bạn là mình buồn được, mình vui lắm thật đấy mọi người ạ. Chúc em năm mới thành công, chúc con luôn thành công, biết như vậy là tu chuẩn rồi đó, yêu con lắm, biết xả được như vậy là tu chuẩn rồi đó, yêu con lắm, năm nay tốt hơn năm qua nha. Con cảm ơn cô. Ngày trước ấy là mình buồn vì sao, mình còn dại, còn ngu, còn trẻ trâu. Bây giờ mình đã hài lòng với tất cả mọi thứ mình có nhá. Mình kể cho bạn mình có cái gì, mình có hơn 2.000 nhân viên, đúng không? Thế tức là gì, để chinh phục là mình đã ok rồi. Còn nếu mà để về tiền bạc thì bạn nghĩ đi, người có 10.000 tỷ hay 100.000 tỷ chưa chắc đã sướng hơn mình đâu, đúng không? Cơm áo gạo tiền nó vào cho bộp, có khi lại còn đau đầu nát óc mà chết sớm ấy. Thế nên là mình thấy thời điểm hiện tại mình không nợ ngân hàng 1.000, mình làm tất cả mọi thứ trong khả năng cơ thể của mình, thế mình vui rồi, đúng không? Mình và bạn đang ở trong cùng một hành trình giống nhau, là chúng ta đang cùng một hành trình đi tìm đến cái chết. Mình nói thật đấy, người giàu cũng là một hành trình đi tìm đến cái chết là đích đây. Người nghèo cũng khởi động từ đây đến đây, cái đích là cái chết. Thế nếu như mà bạn nghèo nhưng mà bạn có cái tâm thiện lành, ngày nào bạn cũng vui, thế là bạn là người đã sống một kiếp ở trần gian này có ích, và bạn cảm thấy rằng cuộc sống mình ý nghĩa, thế là bạn đã hoàn thành một kiếp làm người. Còn nếu như mà bạn giàu, tối bạn cứ nằm bạn nhăn hết cả trán lên, xong bạn cứ âm mưu tao phải đi đập thằng này, tao đi hại được kia thì tao kiếm được tiền của nó, thì là gì, trong cái giá trị thiện lương của con người bạn đã không có. Kiếp bạn chỉ làm ngã quỷ thôi, hoặc bạn sẽ đầu thai sang một kiếp khác, bạn cũng sẽ không thể được, bạn sẽ phải chịu cái nghiệp kiếp này bạn gây ra, đúng không? Thế nếu như trong một cái hành trình làm người như thế này, bạn chỉ cần có tác ý tốt thôi, là gì, bạn không cần có tiền, bạn không cần đi giúp đời bằng tiền, nhưng bạn bằng cái suy nghĩ thiện lương. Khi suy nghĩ thiện lương, bạn sống lương thiện, thì chồng bạn, con bạn, vợ bạn, người thân bạn, anh em bạn ở bên cạnh bạn, họ được hưởng cái năng lượng tích cực từ bạn. Thế là bạn đã đang làm thiện rồi. Còn nếu bạn rất giàu nhưng bạn có tỷ phú cho nữa, bạn nào lừa đảo, cướp, thế là bạn là cái người giàu mà bạn nghĩ cái suy nghĩ đó, thì nhân viên của bạn cũng lừa cướp. Thế là gì ạ, bạn vô hình chung là bạn đang gieo một cái nghiệp rất lớn, bạn sẽ bị đẩy xuống ngã quỷ. Thế xong rồi là gì ạ, thế thì bạn thấy cái hành trình giàu đấy của bạn có vui không? Hoàn toàn không, hoàn toàn không luôn. Thế bạn thấy cái hành trình nghèo của bạn, nhưng bạn thiện lương, bạn mang cái năng lượng vui cho những người bên cạnh, bạn thấy vui không? Bạn vui chứ. Mà cái tác ý sau cùng trong cái đầu ta thấy thế nào, mình nói lại một lần nữa, nếu một người giống như một sư thầy nào đấy, bạn nha, thầy không cần quần áo đẹp, đúng không? Thầy không có kim cương đâu, thầy đâu có nhiều đất như Hường, thầy đâu có nhiều nhân viên như Hường, đúng không ạ? Hỏi thầy có vui hơn Hường không? Chắc chắn có. Hỏi thầy có hạnh phúc hơn Hường không? Có luôn. Hường dù có ai yêu quý mình đến mấy thì chăng nữa, làm gì có ai quỳ chân mình. Còn á, thầy từ người giàu nhất, người nghèo nhất sẵn sàng quỳ chân thầy. Có phải thầy cho họ tiền đâu, có phải gặp thầy thầy ban cho họ phép màu gì đâu, không. Thầy có một cái giá trị thiện lương, thầy có một cái sự buông bỏ và hỷ xả, và tất cả mọi người chúng ta đều phải gọi là gì ạ, nhìn nhận cái việc đó. Chúng ta phải là gì ạ, tôn trọng cái việc đó. Chúng ta thấy những cái điều đó chúng ta không làm được, và chúng ta quỳ lại dưới chân một người là gì, người ta có cái sự thiện lương.
Và thiện lương của thầy đâu có mang cho đứa này tí thiện lương, cho đứa kia tí thiện lương đâu, mà nó là do cái cách nhìn. Nếu như bạn nhìn được rằng ồ đấy là thứ thiện lương, bạn buông bỏ, bạn hỷ xả, bạn cảm thấy tâm mình thanh tịnh hơn. Giống như mình chẳng hạn, thầy có cho mình đâu, nhưng mình nhìn đó như một người thầy, xong mình học hỏi, thế tự nhiên mình cũng thấy thiện lương. Đấy, cái đấy là cái cho vô hình, và cái đấy là cái cho không điều kiện, và cái cho là cho tự nguyện mà nhận. Ai bắt mình nhận đâu, nhưng tự mình nhận mình lại thấy vui, đúng không? Thế là đấy, mình thấy không, các bạn thấy không? Thế nên Hường mới phân tích lại là gì, cái người mà không có gì có khi còn lại hạnh phúc hơn cái người có rất nhiều thứ. Chắc gì Hường đã tê mà đã sướng hơn thầy. Tối nằm nghĩ cách mai bán hàng sao doanh số thấp, lấy gì nuôi nhân viên. Đúng không? Mẹ lỗ cho 3 tháng thì mặt nhăn như đít khỉ. Đúng không ạ? Đúng không? Mình nói thật, các bạn thấy đúng không? Thế còn một thầy nào đấy, các bạn cái quần slip không cần luôn, một gọi là kim cương trên người không có luôn, hột xoàn không có luôn. Thế nhưng các bạn thấy họ vui không? Tại vì trong tư tưởng của họ thiện lương đến mức đấm cho con gãy cả răng, đấm cho sưng cả mồm. Có đấm lại phát nào đâu, có đấm lại phát nào đâu. Em thì chưa đủ tâm để làm được thế, nhưng mà ít nhất đến thời điểm hiện tại em thấy cái tâm của mình nó cũng nhẹ đi. Em không có ức chế nữa này, em không có nóng tính nữa này, em không có bực bội nữa này. Thỉnh thoảng vẫn có nhưng cái bực bây giờ nó sẽ là nằm trong cái sự kiềm chế được. Nó không như là ngày xưa là trẻ trâu. Ngày xưa là trẻ trâu. Thế các chị thấy không, đâu có phải là mang tiền cho người này thật nhiều tiền, no. Đâu có phải ngồi tôi phải giảng anh làm thế nọ cái kia, không. Mà tự chúng ta sẽ có một cái sự thiện lương trong con người, từ cái hành động, từ cái lời nói, từ cái việc làm. Kể cả tất cả mọi cái việc em làm, tự nhiên em nghĩ rằng ủa, nếu một người nào đấy họ không có tiền, hàng nghìn người, hàng triệu người vẫn sẵn sàng quỳ dưới chân. Mà nói thật luôn nhá, nếu mà được cho phép em gọi là để gọi là nếu mà gọi là trong chùa gọi là gì nhỉ, tặng ấy, thì trong chùa gọi là gì nhỉ, cúng dường. Nếu mà được phép cúng dường cho thầy ấy, em nói thật luôn nhá, nếu cho phép được cúng dường, em sẵn sàng bán cái nhà để em cúng dường cho thầy luôn, để làm cái chùa. Em thật, nghĩa là em đến bản thân em còn nghĩ như vậy, còn tác ý như vậy, thì ở ngoài kia không thiếu gì đại gia họ còn có cái tác ý lớn hơn em, đúng không? Họ sẵn sàng làm được nhiều thứ hơn em, nhưng họ đâu có cần, thầy đâu có cần. Thế các chị thấy thầy có vui không, có hạnh phúc không? Thế em nói lại một câu chuyện là gì, một hành trình chúng ta đi tìm đến cái chết. Chúng ta là một con đường đi đến cái chết, thầy đi đến cái chết, một ai giàu đi cái chết, cái người nghèo đi cái chết, cái độc ác đi đến cái chết. Thế nếu như mà lúc nào em nghĩ ai nói cái gì em buồn, tôi tức quá mẹ, tôi đấm nhau mày. Thế xong tự nhiên em tức xong rồi tự nhiên là đổ bệnh ra. Sao em ức quá em đổ bệnh ra, xong em mau chết. Xong rồi em bệnh trong người, xong em đi vào trong bệnh viện, em nằm bệnh viện. Thế là xong em đau khổ, xong suốt ngày tiêm thuốc, xong em vật vã em nghĩ ôi thôi bây giờ mình nhiều tiền quá, mình chưa kịp tiêu bên mình chết mất rồi. Đúng không? Thế còn nếu một người thầy nào đấy, thầy chả cần cái gì hết, thầy đi lại thầy có khi sức khỏe hơn. Em ngày em đớp không trượt phát nào các chị ạ. Thịt trâu, thịt bò, thịt chó, thịt gà, thịt lợn em ăn không trượt miếng nào. Thầy nào đấy ngày có một bữa thôi, có chai nước thôi, có tí cơm chay thôi, thầy vẫn sống mà. Thế nên là gì ạ? Em nói quay lại một câu nữa là chúng ta hãy nghĩ rằng là hôm nay tuy là năm mới nhá, chúng ta không phải là nói là kiểu như là gở mồm gở đang nào rồi chết sợ đắc quách gì. Đó là gì? Chúng ta quay lại là gì ạ? Chúng ta, em và các chị, tất cả những người đang được nghe em nói đây là chúng ta hiểu chung tiếng người rồi đúng không? Là chúng ta đang hiểu chung tiếng người rồi đúng không? Thì chúng ta cùng đồng loại với nhau đúng không? Thì tức là chúng ta đang cùng với nhau đi đến một cái hành trình là tìm đến cái chết. Nó là cái chết như thế nào là lựa chọn của mỗi cái con người. Nếu kể cả chết tai nạn, chết ốm đau, chết bất đắc kỳ tử, chết trong mơ, chết bất kỳ một cái thứ nào xảy ra chăng nữa, nhưng mà sau cái chết đó là gì? Nhân gian để lại cho chúng ta một cái tiếng. Ví dụ kể cả bây giờ em có đai chăng nữa, mai kể cả đời đập cho bầm dập, đập đến thế đập còn cái gì nữa, kể cả thật với chị treo cổ lên gọi là gì, cắt xẻo ra cắt thịt em, thì chắc chắn lưu danh mọi người vẫn phải hiểu được rằng suy cho cùng em vẫn là một người có sự lương thiện, suy cho cùng em là người có ích thật cho đời, suy cho cùng em là người có giá trị, và suy cho cùng chưa bao giờ em từng lừa dối một ai. Suy cho cùng kể cả từ đối tác, khách hàng hay là bạn bè hay đồng nghiệp, chưa bao giờ thấy em là một người gọi là có một cái lời nói nào mà không thực hiện. Thế suy cho cùng thì em cũng đàng hoàng mà. Còn trong kinh doanh, trong thương trường, trong làm ăn, bạn thuyền to thì bạn sóng lớn thôi. Đúng không? Giống như mọi người đi ra đường, đi cái xe máy, mọi người đi vượt đèn xanh đỏ, mọi người bị phạt chẳng hạn, thì mọi người đóng tiền phạt đi về. Nhưng thử em mình bị phạt vượt đèn đỏ xem, thì mai các chị ạ, khắp trên mạng nó viral. Thì chị là gì ạ? Mình ở cái vị trí lớn quá, đúng không? Mọi người yêu thương mình nhiều, mọi người quan tâm đến mình nhiều, còn tác ý mọi người nghĩ nào là do mọi người, đúng không? Thế suy cho cùng có giá trị cho xã hội không? Có tạo công ăn việc làm cho mọi người không? Có chứ, đúng không? Có giá trị cho gia đình và xã hội không? Chắc chắn là có rồi. Thế suy cho cùng các chị thấy không? Khi chết em đâu có phải là phải làm cho tôi cái mộ thật to, hay phải đeo cho tôi thật nhiều kim cương, đúng không? Em vẫn còn tham sân si, em không thể so được với một người thầy nào đấy, em không so được. Nhưng mà đến khi mà không còn trên đời nữa, em nói mà, chúng ta là hành trình đi tìm đến cái chết, em lại vẫn còn tham vọng. Tham vọng là gì? Là sống một kiếp cho rực rỡ. Là làm cái gì phải làm cho tới cùng tới bến,
Đấy, và bây giờ tới rồi, đạt rồi, mừng rồi, không cần gì nữa. Thì là gì ạ? Tiếp theo hành trình của em là thiện lương, nghĩa là mình làm, mình tạo công ăn việc làm cho nhân viên, mình dư giả mình lấy tiền mình đi từ thiện. Đấy, xong rồi mình giúp đỡ, giúp đời, giúp người, được đến đâu được. Còn mình chỉ làm sao mình bảo trì những thứ của mình ở mức như này thôi. Đau ốm thì bán dần nhà cửa, đi chữa bệnh cũng không hết được tiền. Đấy, nghĩ như vậy, nghĩ trong đầu như vậy. Còn mình sống làm sao mà để cho một ngày nào đấy mình rời xa cuộc đời này ấy, nó còn có giá trị. Giá trị em nói rồi, em có một cái nét là sống thì cho em sống một đời rực rỡ, nhưng em không đắp vào thân. Ví dụ như kim cương một xoàn là không có, bộ móng này là vừa tiệc làm xong là ngứa quá tự lấy kéo cắt, tại vì sao chịu không được. Kim đánh cái móng tay thì không làm, cái chị biết rồi. Móng này là vừa tiệc là đắp vào thôi. Kim cương một xoàn không có, quần áo hàng hiệu không có, đúng không? Ăn ngon xa xỉ phẩm không cần, bởi vì ăn xong mất công đi hút mỡ mệt quá, đúng không ạ? Thế xong rồi là mọi người thấy em có gọi là trà đạp không? Mọi người trên mạng mọi người không thấy, ngoài đời em là người sống khá là hào sảng. Em ai mà đi ăn mà có mặt em đố dành được trả tiền với em. Em đố hay dành trả tiền với em, nếu mà dành trả tiền với em chắc phải gọi bầm dập mới trả nổi tiền với em. Nghĩa tính em là như vậy. Kể cả em có là đối tác của ai hay là bạn bè của ai hay cái gì đi đâu em phải dành trả tiền. Xong rồi em thấy được rằng là ví dụ như với gia đình, với dòng họ, ai thân cận các thứ em giúp đỡ hết. Thế em thấy được rồi. Thế thì suy cho cùng là thôi cho em sống một kiếp này rực rỡ. Thì có cái kiếp này rực rỡ thì các chị mới có thuốc xịn mà dùng, các chị mới có thuốc tốt mà dùng. Thì suy cho cùng em là một người có cái tầm ảnh hưởng để đưa được rằng là gì ạ, cái ngành dược phẩm này nó cũng một bước hơn để tiến đến các chị dễ hơn. Bình thường các chị phải mua qua đại lý, nhà phân phối, nhà thuốc hay là qua các bước, thì bây giờ các chị mua thẳng qua em. Thì là sau này là các doanh nghiệp khác cũng sẽ là gì ạ, muốn cạnh tranh, muốn làm thì cũng phải như em, lại phải giá tốt hơn với người tiêu dùng, chất lượng phải tốt hơn mới cạnh tranh được. Thế vô hình chung là em có giá trị đi chứ, để đưa cái ngành nghề này vào một cách là có tâm, có tầm, có đạo đức hơn, đúng không? Thế xong rồi các chị thấy không, các chị thấy có em đi chơi, đi du lịch, đi hưởng thụ không? No, không có. Kim cương một xoàn không có, hàng hiệu không có. Thế em chỉ sau này là gì, đến cái tham vọng đã bảo cho em một sống một đời rực rỡ thôi mà. Nhưng nếu một ngày em không còn trên đời này nữa, em bảo thôi mất công đi chôn đất cho lắm, mai thì mất công con cháu đi giải phóng mặt bằng nữa, mất tiền bồi thường. Nếu em không còn trên đời này nữa ấy, các chị ơi, bây giờ em 37 tuổi rồi, trời thương cho em thì sống được 30 năm nữa, trời chả thương cho em thì có khi 3 năm nữa, có khi 3 ngày nữa, có khi một tí nữa đấy này là đi gặp các cụ. Không còn trên đời này nữa thì em cũng không cần chiếm đất của ai, cho em xin một hũ tro thả ra biển xong. Còn nếu như trước khi em die, trước khi em rời trần gian này, cái mắt của em, cái tim của em hay là bất kỳ gì trên cơ thể này của em lấy ra đi mà đi để gọi là gì nhỉ, để đi ghép tạng, đi hiến thận, đi cho đời cho người được cái gì trên cái cơ thể của em cho hết. Chị ạ, cho em sống thì là sống một đời rực rỡ, nhưng khi em chết em không cần một thứ gì hết, không cần là cái gì hoành tráng hết. Nếu ai thật sự yêu thương em, nếu ai thật sự gọi là thừa nhận được sự tử tế của em, cho em xin một thứ thôi, một cành hoa trắng. Em thích hoa, xin như một cành thôi, đừng lấy một lãng, vì lãng nhiều em không thích đâu. Em cũng không thích tốn tiền của mọi người, nhưng em chỉ cần là một cành hoa trắng để em biết được rằng em vẫn chấp niệm đấy các chị nha, em chưa hỉ xả được đâu, em vẫn chấp niệm để em muốn được rằng là mọi người thừa nhận sự tử tế của em. Sau bao nhiêu đau thương, bao nhiêu vất vả, tất nhiên trong hành trình tử tế của em có mục đích kiếm tiền, không cãi chữ nào luôn. Bởi vì cãi, em chỉ có tử tế được từ năm 2013 cho đến năm 2020. Từ năm 2021 em kiếm tiền rồi, vì từ năm 2013 cho đến năm 2020 là em đi từ thiện, em không đăng lên mạng, đoạn đấy em tử tế. Còn em đã đăng lên mạng là em có mục đích, nhận luôn cho nhanh. 50% tử tế nhưng 50% có mục đích. Bởi vì nếu không tử tế thì không thể trèo đèo lội suối đi vất vả vậy đâu. Giàu có đại gia nó ngồi nhà điều hòa mát vù vù không ai đi đâu. Thế nên là có tử tế thì mới đi được. Nhưng mà đã đăng lên mạng là có mục đích, đúng không? Nếu có tử tế mày bảo người dưng tự nhiên cho tiền tỷ, chục tỷ không cho được, vẫn phải có mục đích kiếm tiền tí. Được chưa? Nhận luôn, được chưa? Thế nhưng mà là gì ạ? Trong cái mục đích đó không hại ai hết, không hại ai hết, không phiền ai hết, cũng không có lấy của ai hết, mà nó cái đấy thì chỉ mong là các chị ghi nhận thôi. Bởi suy cho cùng giúp đời mà, chứ có lấy cái của người này cho người kia hay gì đâu, không có. Mà nó là cái giá trị thật của mình. Nhưng chỉ mong là tất cả những sự tử tế đó không cần những cái người mình giúp đó đáp trả, không cần. Bởi vì những người đó họ rất là người tội nghiệp rồi, không ốm đau, không què quặt thì cũng mồ côi, cũng nọ kia, không bao giờ cần họ báo đáp. Nhưng chỉ cần rằng thiên hạ này, xã hội này, những người nào đó đi qua cuộc đời mình, một ngày nào đấy mình không còn trên đời này nữa, xin một cành hoa trắng. Nhớ đừng một lãng nhá. Một lãng thứ nhất là lãng phí, thứ hai là em không thích nợ ai hết. Một cành hoa không ai bảo nợ hết, nhưng một lãng hoa với em là nợ rồi đấy. Thế nên là em không thích nợ ai hết, cho xin một cành hoa trắng thôi. Còn đừng có mua một lãng em buồn lắm. Tại vì sao em lại nghĩ rằng dụ một lãng hoa này người ta mất 1 triệu này, người ta mất 2 triệu người ta mua này, xong em lại nợ, không biết họ là ai này. Mà quan điểm của em nợ là phải giả, cái chị ạ, nợ là phải giả. Còn nếu không ai bảo tao cho mày cành hoa tao đi đòi lại được, thì em lại thấy là ở đấy thôi ok. Còn nếu mọi người cứ bảo là có quan điểm là chết là phải lành lặn, nếu không là sẽ thành kiểu như là tan nát, ở kiếp sau là ok. Cái mắt của em mà lấy được thành con ma mù cũng không quan trọng, tim em mà lấy được thành kiếp sau không tim cũng được, cái kiếp này cho rực rỡ đã.
Tính của em là như vậy đấy mọi người ạ. Thế nên là em có một cái nét là gì ạ? Sống thì sống cho một đời rực rỡ, nhưng cũng nhờ cái suy nghĩ rực rỡ đó của em thì em mới làm việc hoặc sống em trọn vẹn. Nghĩa là nhá, một lời em nói là em làm. Các chị có cắt máu em vẫn phải làm. Có gọi là kiểu như là cũng thấy cũng thuộc dạng gọi là cố chấp đấy các chị ạ. Đấy là cũng gọi dạng ngu đấy, không phải là khôn đâu. Nhưng mà nghĩa là đã nói ra phải làm. Nhiều người người ta nói ra kể mẹ mày, ta nói cho vui mồm đạt được mục đích tao rồi thôi. Không, dù hứa với đứa trẻ con thì đối với em một lời nói nó là một lời hứa. Mà dù có hứa với một ông ăn mày thì một lời nói cũng phải là một lời hứa. Chứ em không có cái kiểu giống như là khua trương múa tay này, ăn tục bốc phét đánh rắm rong này, hay là thể hiện bản thân cho lắm này, xong rồi nói cho oai xong không làm cái gì. Không có, tính em nó vậy. Và những ai mà theo dõi em lâu ấy, thì các chị sẽ biết em không giấu cảm xúc đâu, nói mẹ luôn. Tính hay quên, nói tẹt luôn cho nhanh. Thế nên là nhiều người cứ nãy có đưa cứ vào chửi em là mày thế nọ thế, em đâu quan tâm, em không quan tâm. Ngày xưa là em buồn, các chị có tin không? Ngày mai kể cả có ai ghét em đánh sập doanh nghiệp của em cũng không thấy buồn. Các chị ạ, em không thấy buồn. Ngày xưa là em cay lắm các chị ạ. Ôi dồi ôi, em cay cú. Bây giờ em không thấy buồn. Em thấy cũng được, nếu ông trời cho mình đủ duyên. Mình tất nhiên lúc nào cũng nỗ lực hết trong khả năng của mình. Nhưng nếu mà ông trời cho mình đủ duyên, đủ phước lành thì mình sẽ làm tiếp. Còn nếu không đủ duyên, đủ phước lành thì thôi. Hay là em nghe một người thầy nào đấy xong tự nhiên cái đầu em nó bị vậy đấy, thì thôi. Mình cũng thấy nhà mình cũng nhiều mà, ăn hết đâu. Cho thuê nhà này một tháng mình được vài tỷ, ăn sao hết được. Thôi. Sao em cũng thấy nó bình thường, không vấn đề. Còn nếu mà ai có đập chết em đi được thì cứ đập đi, em tin là nhân quả còn mãi. Xong rồi em cũng nghĩ rằng sao mình phải gọi là phải đạt được tất cả những cái mình mong muốn rồi, đúng không? Nhà cao cửa rộng có rồi. Ủa dồi, cái nhà này em to lắm chị ơi, cái nhà này bây giờ cho thuê nhiều tiền lắm. Nó có phải một cái đâu em đầy, nhiều nhà lắm. Vẫn nổ nhá, vẫn có nhá, không phải nổ mà vẫn khoe nhá. Còn nổ thì không, có sao nói vậy. Nhưng mà bảo là bây giờ buông hết đi, không được. Tại vì sao ạ? Cố chấp lắm, vẫn còn gọi là tham lắm. Nhưng mà tham trong phạm vi, nghĩa là sống cho em xin một đời rực rỡ. Không sống theo kiểu tè tè, lè phè, cao cũng được, thấp cũng được, không có. Sống là sống rực rỡ, đã làm là làm đến nơi đến chốn, không thôi. Nhưng mà bảo em là thôi thì hôm nay có rau ăn được, có muối ăn được, có cơm ăn được, có canh ăn được, mai đi ăn mày cũng được, thì em lại không làm. Hãy cho em là gì ạ? Ok, có cơm cũng được, ăn rau cũng được, ăn muối cũng được, ăn canh cũng được, nhưng với điều kiện là gì ạ? Ăn bởi vì mình cảm thấy mình thích nó. Chứ còn vì nghèo mà ăn cái bát cơm đấy thì em thấy rất là khổ. Vì em nghèo lắm rồi nên em sợ lắm, em rất sợ nghèo. Nhưng bây giờ bảo để em nghèo lại được thì em không nghèo được. Nhưng bảo là để nhiều người chết là phải muốn là mâm cao cỗ đầy này, không cần. Xin một cành hoa trắng chôn nhanh nhanh vào. Xin một cành hoa trắng chôn nhanh nhanh vào, đốt hỏa táng. Nhớ đừng chôn, không phải là chôn nhanh nhanh mà hỏa táng nhanh nhanh. Đừng chôn, run máy đau lắm, sợ lắm. Mắt mũi có cái gì móc hết ra cho hết đi, tim gan cắt được cho hết, mang ra kia xin hũ cho ra biển. Trước khi ra biển thì vẫn xin được làm một cái lễ, làm một cái đám ma nhỏ nhỏ thôi, không cần to. Thế xin một cành hoa, cấm đừng lãng tốn tiền lại nợ, sau đó thôi cho ra biển. Xong thế thôi. Đấy, các chị thấy không? Thế nên em suy cùng em thấy là chúng ta là đang một hành trình tìm đến cái chết. Chị nào mà giàu em đảm bảo luôn, nghe một người thầy nào đấy đi, các chị sẽ thấy chị nào giàu thì em và chị cũng đến cái đích này, chị nào nghèo em với chị cũng đến đích này. Nếu mà trong cái hành trình này đi mà mình âm mưu, mình độc ác, mình gian, hoặc là mình khốn nạn thì mình là gì ạ? Mang nghiệp các chị ơi. Người ta bảo là nghiệp kiếp này kiếp sau, nhưng em tin chắc với mọi người thấy cái nghiệp bây giờ nó rất là nhanh, không chờ kiếp này kiếp sau đâu. Nếu ví dụ hôm nay mình làm việc ác ấy, mình gặp quả báo ngay à. Còn mình cứ làm việc thiện ấy, làm cả thế giới này nó sẽ bảo vệ mình. Nên là mọi người cứ gọi là gì, làm việc thiện, sống thiện, lương tâm thiện, trái tim thiện, thế thôi. Còn cuộc đời đến đâu mình đón đấy, nhưng mà đừng bao giờ ngừng nỗ lực. Em là phải nỗ lực, mẹ sống là phải nỗ lực. Bảo em cứ nằm đây xong là ngồi chờ ông đi qua, chờ bà đi lại cho hút thuốc nhả khói nhai trầu nhà bã, không được. Sống là có giá trị. Sống có giá trị, nhưng trái tim phải thiện lương, khối óc phải trí tuệ, làm cái gì phải có ích cho đời cho người. Ích cho đời cho người, sau đó mới tính là có ích cho mình. Ngày xưa mình còn nghèo thì tính ích cho mình trước, còn giờ mình tính phải cho đời cho người trước, còn mình sau. Bộ móng tay bay rồi, tí nữa phải đi bạn ơi, ngứa quá chịu cũng được, cắt mẹ rồi, tí nữa đi ra cậy đi. Em Hường nói quá chuẩn em Hường đã giúp cho bao nhiêu người có công ăn việc làm, đã là phước báu lắm rồi. Nói trời chu đất diệt, nếu đứa nào mà kinh doanh cùng với em, chất lượng như em, sản phẩm như em đố cạnh tranh được giá với em. Bên em vì em bán sản lượng cái gì cũng tính bằng triệu các chị ạ, nên lời ít lắm. Nhưng mà bên em lời ít, nhưng mà bên em là bán sản lượng lớn, phải cộng vào ăn nhau sản lượng các chị ạ. Em cảm ơn chị Huyền Lê. Nên lại bên em là ăn sản lượng, nên là em sẽ tính đường dài các chị nhá. Các chị đây em thử nói một bài toán này, các chị nhìn xem có đúng không, nóng quá phải ra nhá.
Em nói một bài toán này các chị xem thấy có đúng không nhá. Em nghiệm được từ này bắt đầu em mới hành trình làm việc của em đấy. Em không có người thầy nào dẫn đường cho em. Thế nên là cái hành trình của em là em tự nhìn nhận. Em phát hiện ra này, nếu mình bán một cái sản phẩm này đắt, mình bán một cái sản phẩm này đắt thì mình vẫn bán được thôi, nhưng mà nó sẽ không tồn tại được lâu dài. Đúng không? Mình có phải là Chanel, mình có phải là Hermes, mình có cái gì là Louis nhỉ? Louis tông gì đấy đâu. Mình có phải là cái gì đấy đâu, đúng không? Thế thì các chị quay lại một câu chuyện, các chị thấy không? Đi ra ngoài kia mọi người thấy cân gạo bao tiền? Chỉ mười mấy nghìn đến hai mấy nghìn thôi. Nhưng ai ăn được cân gạo, đúng không? Nhưng thử cân gạo đến 500.000 xem, không chắc ai đã ăn. Đấy, em nhận ra một điều. Wow, hóa ra những cái gì bình dân nhất, bình thường nhất, nó lại là một thứ bền bỉ nhất và còn mãi mãi. Tiếp theo này, các chị nhận của em. Các chị có công nhận không? Ví dụ đi ra một cái quán dầu gội đầu, các chị chỉ mua cái chai dầu gội đầu ví dụ như của hãng Unilever chẳng hạn. Các chị thấy, em có thể phát âm không chuẩn nhé. Các chị có thể thấy là cái hãng dầu gội đầu đấy, các chị thấy bán không hề đắt, đúng không? Có thể là so với em thì đắt hoặc rẻ hơn em hoặc ngang ngang với em thôi. Nhưng mà theo kinh nghiệm đã làm gia công và sản xuất của em thì cái tỷ lệ lợi nhuận của họ không cao đâu. Không cao đâu, nhưng họ bán cả nước, họ bán cả thế giới. Thế nên là họ ăn cái sản lượng. Một thứ họ chỉ cần ăn 50 đồng, 100 đồng, 1.000 đồng thôi, nhưng họ lãi cực kỳ lớn. Còn mọi người thấy không, những cái người mà cũng làm gia công, nhưng ví dụ như là bán đắt chẳng hạn, người ta sẽ mua, nhưng bạn chỉ được một lần thôi. Thế nên là gì, bạn muốn tồn tại ở trong lòng dân, dù biến cố sóng gió như nào vẫn tồn tại, bạn phải bán rẻ. Bạn bán rẻ nhưng đổi lại về chất lượng tốt. Thế thì em mới nghĩ rằng là thế thì tại sao mình cứ phải muốn là thế để làm gì nhỉ? Mình làm cái gì nó tốt, nó lợi người, lợi đời, rồi lợi tất cả mọi người, lợi đời rồi mới đến lợi đến mình. Thế mình ăn ít đi, đúng không? Mình làm mọi thứ nó bền vững và em đi đúng theo cái công thức đó. Và đó là lý do em thành công đấy. Nếu hôm nay có ai mà có doanh nghiệp nào mà ngồi nghe ở đây em ấy thì thật sự luôn ấy, đây là lời chia sẻ thật tâm đấy. Lãi ít thôi, nhưng mà mình lại bền. Ăn ít thôi, nhưng mà ai có đập mình không chết. Bởi vì sao? Cái lượng khách của mình nó vẫn còn đấy. Vẫn họ cạnh tranh với chất lượng, với giá bên ngoài, họ sẽ chọn mình. Thế nên là đó là cái lý do mà em thấy rằng là ở cái hành trình này làm người của em đến giờ ok. Vui, hạnh phúc, mãn nguyện. Còn ai chửi em giàu hơn đến đấy, đúng không? Đại gia hơn thì chửi thôi thì mẹ mình ngu mình phải chịu. Hoặc là em sai cái gì thì em nhận ngay. Không có được cái mẹ đi chứ đời rồi, triệu người, hàng chục triệu người, hàng trăm triệu người, ai đến mà bịt mồm từ người. Thằng rồ, thằng thần kinh nó cũng kệ mẹ, nó chứ quan tâm làm gì. Đúng không? Khi nào để nhân viên của mình, khách hàng của mình chửi mình phải lo, đúng không? Chủ tịch có tâm có đức giúp đỡ những người khổ giản dị, đến bây giờ mới dám nhận cái chức chủ tịch, cho gọi là dám tạm đấy các chị ạ. Còn trước kia em không dám đâu, lúc nào em cảm giác em như con buôn đấy. Thế đến khi mà em sở hữu lại Thiên Dược, đến khi em mà làm mọi thứ bài bản chuẩn chỉnh được như hiện tại thì em nhìn là ôi mấy nghìn nhân viên là gì đấy, rồi mình làm mọi thứ cũng có giá trị thật đấy. Bắt đầu em mới thấy hơi tập làm quen với cái chức chủ tịch đấy các chị ạ. Còn ngày xưa mọi người thấy không, em không nhận. Các chị để ý em có hai thứ nhá, em là một người rất kiên quyết luôn. Em có hai thứ không có. Một, các chị để ý em không mặc áo blue mặc dù em là dược sĩ. Cái thứ hai, các chị để ý là mọi người gọi em là chủ tịch, còn để em tự xưng chủ tịch chưa bao giờ. Tại vì sao ạ? Em mặc dù em là dược sĩ, nhưng mà em lên mạng làm lúc em hay nói bậy, em hay nói mất dạy, tức quá em chửi đi mẹ luôn, mày cút con mẹ mày luôn. Thế nên là mình thấy mình mặc cái áo này mà mình nói như thế không được, mình cảm thấy mình tôn trọng cái nghề, là mình không mặc luôn. Bởi vì mặc ngứa mồm quá lại đi cởi cái áo ra chửi nhau à, không được. Thế nên là khi mà đấy là em chưa mặc. Và cái thứ hai là các chị thấy là em không bao giờ xưng em là chủ tịch. Tại vì khi em cảm thấy rằng là mọi thứ nó chưa trọn vẹn được để xứng đáng với cái tên đấy. Và đến bây giờ mọi thứ bài bản nhất, chuẩn chỉnh nhất em mới dám đấy mọi người ạ. Mua hàng của Hoàng Hường không tính đắt rẻ mà chỉ mong ủng hộ Hoàng Hường là chính thôi. Không, các chị phải có chứ. Ngưỡng mộ em Hường thật nhiều. Dạ em cảm ơn ạ. Ngưỡng mộ Hường lắm, giúp một người bằng xây một ngôi chùa, Hường cứu giúp được không biết bao nhiêu người rồi. Em cảm ơn luôn ạ. Thích nhất là chúc Thiên Dược ngày càng phát triển và bền vững. Dạ. Thích nhất là Hoàng Hường chủ tịch nói bậy, nó mất dạy luôn đấy. Nhưng mà không đi gây sự trước. Không đi gây sự trước. Có những người thì hiểu rồi, thế bình thường, con người cảm xúc mà. Cái mẹ thôi cái chị ơi. Mẹ nhiều tiền mà sống không được là chính mình nó nhục lắm. Nhiều tiền. Ôi mình muốn gặp Hường tư vấn khởi nghiệp được không? Rồi cái thân em còn chả lo được. Mẹ 2 năm trước bê lên lết ra nhảy cầu tự tử, tư vấn cho ai? Có bao nhiêu kinh nghiệm chuyên môn em nói hết ra đây rồi đây này. Thông minh thì tự mà nghe được.
Chứ bây giờ em ngồi tư vấn khởi nghiệp xong em dụ thế đi về bán nhà đi làm ăn, xong nếu mà giàu thì bảo thì mẹ năm xưa tao hỏi đều mày có mấy câu thôi, còn nếu thất bại đấy thì mẹ con này nó xui tao bán nhà. Ôi em có thiếu đéo tiền đâu, chị bảo chị giả cho em 500 tỷ tư vấn khởi nghiệp em chịu. Chịu, mặc dù em cũng rất thích 500 tỷ chị ạ, em đi cày gần chết cũng gọi là gì vì tiền thôi, nhưng mà phải có đạo đức, ăn ít thôi, nhưng mà đời nó tươi đẹp, những cái gì có em nói hết rồi, có giấu đâu. Mai rồi xui bán nhà đi, nhà lại ví dụ như là đang nợ nần chồng chất, nghe con Hường thôi chết. Nói mất dạy nhưng vẫn thích chị nói chuyện thì em nhận em mất dạy chị ạ. Em nhận em mất dạy, em nhận em sống đúng bản chất, cho em sống đúng bản chất. Bây giờ bảo em nhiều tiền mà cứ như mẹ các con dở rời xong cái dạ vâng đạo đức giả mệt lắm. Cho em sống đúng với bản chất của em vui thì cho em cười, em buồn cho em khóc, đúng không? Em có sự kiên định, sự tử tế, có đạo đức của một con người, ok thế thôi. Còn nói chung là cuộc sống mọi người không thể hài lòng tất cả mọi người, nhưng mà khách hàng mình yêu mình là được rồi. Rồi hôm nay mùng 1 Tết nói chuyện với chị, mình dùng rất nhiều sản phẩm của Hường tốt, thực sự ủng hộ lâu dài. Vâng ạ, em Hường nói chuẩn không phải chị. Đây kể chuyện nha, các chị không biết đâu. Em bây giờ em nghĩ rồi, đời sống giàu cũng thế, nghèo cũng thế, ăn thì cũng hết, đúng không? Bớt một miếng chả chết. Vừa hôm qua ngồi chính ở đây, nhân viên em báo cáo, ít nhất là ngoài việc đi từ thiện giúp đời giúp người ra, thì đến tại thời điểm hiện tại em cũng có giá trị vét này, chị đừng đua. Năm vừa rồi tổng số tiền của bên em đóng vào kho bạc nộp thuế cho nhà nước gần 30 tỷ. Các chị nhá, nộp thuế vào kho bạc nhà nước gần 30 tỷ, không trượt 1.000 nào luôn, không trượt 1.000 nào luôn. Thật sự cái này nếu như những doanh nghiệp khác là sẽ không dám nói đâu, bởi vì nói mà không làm mai người khác nó vào nó vã cho nửa phát thì chết, gọi là gặp các cụ luôn. Thật đấy các chị ạ, gặp các cụ luôn. Thì em thì nghĩ như này, bây giàu cũng thế, nghèo cũng thế, ăn nhiều cũng thế, ăn ít cũng thế. Thôi coi như cái tiền này đóng góp cho xã hội, đi xây đường, xây trường, xây trạm, xây cầu cho nhân dân đi. Rồi tiền này làm những việc cho xã hội cũng thế, mình đi từ thiện cũng thế, cái này cũng thế. Tốt nhất mình làm chuẩn chỉnh. Và các chị biết không ạ, để một cái doanh nghiệp mà non trẻ, gọi là thực ra bây giờ em mới vào nghề có 3 năm, bước sang năm thứ 4 để làm doanh nghiệp. Ngày xưa thì gọi là con buôn leo teo vớ vẩn thôi. Mà em 1 năm mà nộp thuế vào kho bạc gần 30 tỷ thì em nghĩ rằng là em cũng thuộc dạng là đáng yêu phết đấy chứ. Nộp không trượt 1.000 các chị ơi. Em cho đi ra ngoài, đại gia chân đất, quần rách, nón rách gần gũi. Vâng, em cho nhân viên này em bắt đi ra bên vận chuyển, in sao kê cho em, in ngược sao kê bên vận chuyển, bao nhiêu tiền cầm ngược ra kho bạc đóng đủ luôn theo sao kê. Nghĩa là không 1.000 đồng nào, gọi là sứt đi 1.000 đồng nào. Em bảo đứa nào mà làm thiếu 1.000 đừng trách với em. Nghĩa là nộp thuế đủ 100%. Thì em nghĩ rằng là ngoài việc mình làm từ thiện tốt này, mình cũng chấp hành về quy định của nhà nước này, mình nộp thuế đầy đủ này, thế cái tiền đó là mình cũng là gì ạ, giúp được làm được những việc nọ việc kia, đóng góp những phần nọ phần kia thôi. Thế là ví dụ như mình làm ăn thuận lợi này, mình giúp được người khó khăn này, mình giúp được những đứa trẻ mồ côi này, hay giúp được những người đau ốm chữa bệnh này, tất nhiên không phải là hết. Xã hội rất là lớn và rộng lớn bao la, sức em nó chỉ còn không bằng một hạt cát trên sa mạc. Sức của em nếu mà so gì nó cực kỳ là nhỏ bé, nhưng mà mình có sức lan tỏa, có tầm ảnh hưởng, có những lời nói thiện lành, mình thay đổi từ tư duy. Ở lúc trước mình ngu quá, cái gì mình chưa đúng thì bây giờ mình cố gắng mình đúng hơn. Lúc trước là mình chưa có hiểu biết thì bây giờ mình biết rồi thì mình đừng có vấp vào nữa. Nhưng lúc trước mình ngu quá, mình lên mạng đứa nào nó nói một câu mình chửi mẹ lại 5 câu, thì bây giờ mình khôn hơn rồi, đúng không? Thì mình không chửi lại nó nữa. Mình bây giờ, ngày xưa mình còn rẻ rách quá, mình đi kiếm miếng cơm thì mình như vậy. Còn bây giờ thì thôi, mình có gia đình này, có sự nghiệp này, có con cái này, thì thôi ai mà họ nói những cái gì không đúng ấy, mình bỏ qua cho người ta, đúng không? Chúc cho Hường năm 2025 nộp thuế 60 tỷ. Cảm ơn. Em mà được 60 tỷ em sẽ nhưng mà chắc không được đâu chị ơi. Đến đây chắc hết rồi, chắc đến đây hết cỡ rồi, không được nữa đâu, chị em nghĩ thế đấy. Thế nên là nghe em Hường nói chuyện rất thật mà lại vui. Em nói thật mà, hay quên, không nói phét mai quên mẹ mất. Nên là em thấy rằng là cuộc đời mình sống như này trọn vẹn rồi. Nếu mà một ngày nào đấy mà mình gặp một cái gì biến cố trong cuộc sống xảy ra nữa thì chấp nhận thôi, đúng không? Chấp nhận thôi. Một người thầy nào đấy còn trên răng dưới còn bình xăng, thầy còn vẫn yêu đời, vẫn vui, vẫn sống lương thiện, vẫn triệu người yêu thương. Mà mình đang rất là may mắn được hàng triệu người yêu thương rồi thì mình phải vui và hạnh phúc với điều đấy chứ. Đấy, lại quay lại nha, câu chuyện hành trình chúng ta đi đến cái chết, đúng không? Người giàu đi đến cái chết, người nghèo đến chết, người thiện lương đi đến cái chết, người tử tế đi đến cái chết, người nào cũng đi đến cái chết. Thế thì chúng ta sống làm sao cho nó thật tốt đời đẹp đạo này, chúng ta sống làm sao cho nó vui vẻ này. Và em nói thật các chị ạ, đừng có tưởng thằng giàu, thằng lắm tiền mà là sướng.
chưa chắc đâu. Có khi nợ ngân hàng được dí mẹ và đít cho. Chưa chắc đâu. Có khi là hôm nay bán được hàng, mai không bán được hàng, nát óc đấy. Thế nên những người nào mà hài lòng với cuộc sống, không phải quá giàu, không phải quá nghèo, nhưng mình có một cái trái tim lương thiện, mình có một cái đầu mà mình vui, tối mình ngủ mình gác tay lên trán, mình ngủ ngon, mình không có kẻ thù. Ai ghét em không biết nhá, em không ghét ai, không kẻ thù với ai đâu. Ngồi trên mạng này đứa nào chửi thì bố mày chửi con mẹ mày lại mấy câu mõm mõm thôi, ra kia cười hề hề xong. Loại em là ruột để ngoài da đúng không, em ruột để trên mồm các chị ạ. Cái gì là phun ra mồm luôn, không lòng vòng đấy. Thế nên là mình thấy là cuộc đời thì em thấy em vui rồi. Con gái nói chuyện còn đang yêu. Vâng, thế hôm nay là mùng 1 năm mới nha. Em chúc cho tất cả mọi người đang theo dõi live của em sức khỏe, may mắn, hạnh phúc, bình an, gặp thật nhiều điều tuyệt vời. Đấy, thẻ đâu rồi? Giúp xong thì ai về nhà đấy, chứ ở nhà em nuôi mãi sao được. Các chị không bao giờ phải hỏi cháu này đâu, cháu kia đâu. Em nói thật với mọi người câu, em không có nhu cầu nuôi bất kỳ cháu nào. Dù cháu nào có hot đến mấy, cháu nào có nổi tiếng đến mấy, cháu nào có đáng yêu đến mấy, thì các chị phải nhớ một điều rằng tất cả những cháu đó là do em đưa lên. Và em có một nguyên tắc, nếu một ai đã nổi tiếng trước rồi không bao giờ em động, vì phiền lắm các chị ơi. Thế nên là gì ạ, các cháu đó mọi người biết đến là do em. Thế nên là gì ạ, em chỉ đến ở bên đời các cháu để xoa dịu một nỗi đau nào đấy. Sau đó là cháu nào phải về nhà cháu đấy. Ở bên cạnh em rất là rủi ro các chị ạ. Ngày mai mà biến cố, ngày mai mà sóng gió, hoặc là có một cái gì là người ta lôi mình ra, người ta chửi cha mắng mẹ mình là không được. Thế nên em không bao giờ là nhận nuôi cháu nào, không bao giờ cho cháu nào ở bên cạnh mình, công việc càng không. Bởi vì những các cháu đấy bây giờ mọi người hiểu không ạ, những người giúp đỡ là hoàn cảnh khó khăn này, không mù chữ thì cũng không có trình độ. Thế thì bây giờ đi vào đây để làm ăn, để kiếm tiền, để kinh doanh, để thương trường, hay là để làm nhân viên của em, là sao mà làm được, đúng không? Một là trẻ con, một cô trẻ con thì phải cho nó ăn học chứ, làm sao nó bắt nó bỏ học về ở với mình à? Không được. Thế thì mình thành lợi dụng nó rồi, không được. Tao thừa nhận, ok, lâu lâu xuống bán hàng kiếm tiền đi về, bởi vì sao? Hết hot, bán được cái mua đâu, nên vơ được mớ nào mày cứ vơ hết của tao đi, mày cứ ôm hết của cô đi, sau này hết đấy. Xong phẳng chưa? Xong phẳng chưa? Thế còn bây giờ không biết chữ về đây làm gì? Người ta đánh giá cả cái doanh nghiệp của mình, đúng không? Người ta ôi thế doanh nghiệp này đéo hiểu sao thằng mù chữ lên bán thuốc. Thế thì lại không được. Lâu lâu một buổi người ta yêu thương thì được, nhưng về lâu dài thì mình không thể được nữa các chị ạ. Thế nên xong rồi các chị bây giờ mới lại các chị ạ, người không biết chữ lên bán hàng các chị có mua không? Còn lâu các chị mới mua. Các chị thương hại được 1 lần 2 lần thôi, 10 lần không ai thèm. Ngoài kia đầy người đáng thương, nên là các chị sẽ có lựa chọn của các chị. Nên là các chị mà bỏ đồng tiền các chị phải suy nghĩ chứ, đúng không? Nên là nếu như mà thành công phải bằng trí tuệ, bằng tài năng, chứ thành công mà bằng sự thương hại không phải là một sự bền vững. Thế nên là với khách hàng cũng vậy. Em hiểu là các chị mua hàng bởi em chứ đâu phải các cháu, bởi các cháu đầy người nghèo ngoài đường, đầy người lang thang ngoài đường, đầy người khó khăn bệnh viện đấy. Thế tại sao những người đấy các chị không quan tâm đấy, đúng không? Thế đây được là gì ạ? Là do em, là duyên do em, là thiện lương do em, là các chị đồng hành cùng em, các chị yêu thương em thì các chị mới yêu thương các cháu. Thế nếu như mà em lại giữ các cháu ở lại bên mình lâu quá, một ngày đấy là ví dụ là trình độ không tới, hiểu biết không tới, thế là gì ạ? Rủi ro về truyền thông, thế là em chết, đúng không? Thế nên là không, mình phải giữ nồi cơm của mình thương các cháu, nhưng mình cũng phải thương 2.000 nhân viên của mình. Bây giờ một lần mình đã đổ vỡ rồi, đuổi việc 1.500 đứa rồi. Thời đấy 1.800, đuổi việc 1.500 đứa nhân viên rồi. Thế bây giờ mình thương một đứa này, mình kể cả mình cho nó 1 tỷ, cho 10 tỷ, cho 100 tỷ cũng được, nhưng mà mình đưa nó về đây thì 2.000 đứa này ngày mai nồi cơm nó cứ như thế này các chị em, nó chồng chành như thế này. Thế thì em phải nuôi 2.000 nhân viên của em chứ, đúng không? Thế nên là em sẽ phải bảo toàn 2.000 này. Còn các cháu đây chỉ là bắt bướm hai hoa thôi. Chắc chắn với các chị là em giúp cho tử tế, nhưng sau các cháu sẽ phải về cuộc sống của các cháu phải về với gia đình các cháu về với công việc của cháu, các cháu về học hành các cháu. Nếu yêu chiều cháu mãi sẽ tạo, người ta bảo là nuông chiều sẽ tạo nên kẻ phụ vô ơn. Nếu mà cứ cho các cháu dễ dàng quá, mãi quá như vậy thì hình thành là các cháu trở thành kẻ vô ơn. Nên là sẽ một ngày nào đấy kiếm tiền dễ quá, nó ra cái vụ tiên nữ núi rừng đấy, ôm đống tiền đòi em 5 tỷ một tháng. Thế nên là ngoài cho các cháu tiền, phải cho các cháu học. Phải có học mới là con đường đi đến tri thức. Dù chắc các cháu phải có vấp ngã, phải có trải nghiệm của cuộc đời, đời nó phải vã cho bầm dập lên thì mai này các cháu mới trưởng thành được. Các bác yêu thương, các bác ủng hộ bằng những lời động viên, nhưng đến một khoảng nào đấy còn đầy những người khó khăn ngoài kia, đúng không? Em phải rời đi để em tạo sự an toàn cho 2.000 người của em, và em phải rời đi để em tiến đến những người khác. Chắc chắn các chị phải có người khác nữa chứ. Bây giờ xong rồi, cháu nào hoàn thành như cô Phúc chẳng hạn, nhà cửa xong xuôi thì em rời đi, đúng không? Em sẽ phải rời đi chứ, sau này còn có trường hợp khác chứ. Lảng nhảng xong rồi lúc đổ truyền thông em chết à? Thế nên là ai mà có cái tư duy là em nọ kia, không có đâu. Em có tiền mà, em có uy tín mà, đi kiếm tiền mới khó, đi cho tiền là dễ lắm. Thế nên là gì, ngoài cô Phúc ra biết đâu còn con cháu của các chị,
đúng không? Còn ông bà người thân của các chị cũng đang cần giúp đỡ, thì nếu như em cứ đi sâu vào một vấn đề thôi, ok đến từng này tỷ được rồi, lâu lâu cho con xuống để con bán hàng con kiếm tí, xong sau này con ăn học các thứ nên người, con mà khôn khéo đấy, cô bảo rồi đấy, mày cứ ăn học đây, mày mà học đại học cô tạo điều kiện cho bán hàng kiếm tiền để mua nhà Hà Nội, kiếm tiền để mày học đại học, thế thôi học xong ra trường, nếu như mày đủ giỏi đủ duyên mày vào đây mày làm thì mày như một nhân viên bình thường thôi, mày cứ xin việc qua cấp các anh chị. Còn nếu như mày không đủ duyên thì mày ra đời mày vùng vẫy hoặc đi về quê hương, đấy là lựa chọn của mày, cô không thể nào mà bắt buộc được, chứ cũng bởi vì cô mà có giúp mày quá thì người ta bảo đấy bỏ mấy đồng tiền bây giờ bắt nó bán mạng rồi. Thế còn nếu như nhân viên nhà mình đi làm khi 15-20 triệu nó lại trân trọng công việc này, và nó cũng vậy, những đứa trẻ đấy cũng vậy, nó ra ngoài đi làm khi 7 triệu tháng nó trân trọng, nhưng về với mình nếu mà mình ở với mình lâu quá mà o bế quá, chiều chuộng quá, tạo nên kẻ vô ơn, lúc đấy là mình cho nhiều tiền nó bảo không được, ngày xưa con like có 5 phút cô cho con 65 triệu, bây giờ con đi làm cả tháng cô cho con có 20 triệu hoặc 10 triệu cũng được. Thế là tự nhiên là gì ạ, tạo nên biến cố cho mình. Thế nên là mình phải tự là phải có một cái vòng tròn bảo vệ. Bảo vệ này không phải bảo vệ mình mà bảo vệ cả doanh nghiệp của mình bảo vệ cả nhân sự của mình bảo vệ cả nồi cơm của những con người đồng hành theo mình. Còn lại họ kia là gì ạ, họ chỉ là mình tưởng tượng như là này, nó là một cái sự lương thiện của một trái tim lương thiện của mình, còn đây là trái tim sự sống còn của 2.000 con người, không vì một ai mà để đánh đổi được, không được. Ngày xưa ngu lắm, mang cái mạng mình ra pa bênh, mang cả doanh nghiệp mình ngu thật luôn ấy các chị ạ. Đúng thật, mẹ mang một cái sợi tóc này ra đánh đố với cả bầu trời thì có mình, các chị ơi, trời nắng lên tóc còn cháy chưa thèm thằng nào nó thổi phạt bay bố đi, ngu không được. Nên là bây giờ các chị ạ, sau các cháu này các chị chắc chắn sẽ gặp các cháu khác. Các cháu là ai thì em cũng chưa biết, nó là một người nào đấy mà vũ trụ chưa gửi gắm đến, em chưa biết. Tại vì từ giờ đến Tết còn công việc còn nọ kia thì chưa có, nhưng ra Tết thì chắc chắn các chị sẽ thấy xuất hiện các cháu. Có thể em sẽ nhặt ở một bệnh viện nào đấy, hoặc là có thể là em sẽ nhặt ở một làng quê nào đấy, hoặc là cũng có thể là một nhân duyên nào đấy. Đấy, thế nên là mọi người cũng vui vẻ và hiểu cho em, đúng không? Đấy, ví dụ như là đấy, như ví dụ đây, quay trở lại là cái chuyện là cô Phúc chẳng hạn, tại sao em không hứa hẹn dài lâu. Cô Phúc cô Hành, nhưng mọi người biết cái tối hôm em ngồi đây em nói với thằng Hành, em nói như nó đổ là quai, em nói muốn cầm đầu em dập xuống đầu rồi, xong em thấy nó nghe, em thấy cái mặt nó em tưởng thật. Xong đến trưa hôm sau, con sẽ đi học đại học cô ạ, con sẽ quyết tâm con đi học đại học cô ạ, con nghe lời cô. Ôi được, thằng này được, mẹ trông cái mặt nó như thật. Xong đến tối nó bảo con chưa biết cô ạ, thôi cút còn mẹ mày đi, tao nẫu ruột. Nó bảo con chưa biết cô ạ. Nhưng các chị thấy thằng Phúc không, kể cả mày giả vờ cũng được, nhưng đến tại thời điểm hiện tại em thấy thằng Phúc nó rất dứt khoát, là nó ước mơ, nó mong muốn, nó khát khao. Thì mày còn có ý định thì tao còn biết giúp, chứ ông Hành mẹ sáng nắng chiều mưa cho bão thôi lượn mẹ đi. 3 bữa kiểu trẻ con như thế rước về là mình sẽ bị ảnh hưởng đến sự nghiệp của mình. Thế nên em bảo là gì, xong cháu nào là sẽ thôi cháu đấy, em chỉ định hướng em khuyên thôi, còn đi như nào do các cháu. Con em á, bằng năm nay 10 mấy tuổi là 10 mấy năm em em dã vào đầu nó, mà con em nó vẫn như nước đổ lá khoai, đúng không? Thế huống chi gì, đây là những cái đứa này nó rất là tội nghiệp, nó ở cái tuổi bắt đầu dậy thì, cái tuổi bắt đầu các chị ơi có tí tiền là phải thích mua xe máy cho ai với bạn, nghĩ phải có ô tô đi lượn từ đầu thôn đến cuối xóm cho ai với bạn, có khi còn dình bán mất cái nhà đi để đi về quê cầm tiền trong số tài khoản để oai với bạn, đúng không? Nhưng mà mình thì lại nhìn nhận ở cái góc độ là đồng tiền phải đẻ ra tiền và cái tương lai phải giữ, chứ không phải là tiêu hoặc không phải đắp bản thân. Và quan điểm của em là chả cần phải oai với bố con thằng nào hết, làm sao mình ốm đau có tiền, bệnh tật mình có tiền, mình lo cho cuộc sống của mình, đó là cái an toàn nhất. Nhưng mà cái giới trẻ thì ai biết được, đúng không? Mình có phải bố hay mẹ đâu, nói nhiều khi nó ghét, đúng không? Con quyết đi học nó lại bảo thôi rồi các bác ạ. Thế em mới chán, nói hết nước hết cái một buổi tối, nói mấy tiếng đồng hồ nói gần chết luôn. Thế xong là đến trưa hôm sau con quyết tâm con đi học ạ, đến tối nó bảo không biết, bây giờ nó bảo là không đi học đại học nữa thôi. Nhưng mà ông Phúc thì đến bây giờ vẫn thấy kiên định, bởi vì thế nên là các chị ạ, cái cuộc sống mình không thể trách được, bố chết hết rồi, mẹ chết hết rồi, ông nội bà nội ông ngoại bà ngoại chết hết rồi. Thế nên là thôi, những cái đấy là các chị hiểu không ạ, em luôn phải nói phòng trước để tạo đường lui cho mình, nếu không đến lúc mà rủi ro các chị lại lôi cha bằng chú em ra lại bảo đấy, thế bây giờ có phải con mình đâu, đúng không? Mình có phải con mình đâu, bây giờ mình nói hết nước hết cái xong rồi thôi mệt, không đi sâu vào cho nó mệt. Thế còn thằng Phúc thì đến bây giờ hiện tại thì em vẫn thấy ok, chưa thấy có dấu hiệu gì nhưng không biết tiếc quá à, tiếc cái đấy là tiếc, nhưng mà nó không đón nhận thì cái tiền đấy, ví dụ mày xuống đây mày muốn mua cái nhà Hà Nội mày phải có tầm vài tỷ tao đi giúp được đầy người, xác định cho chúng mày vay được coi như cho mẹ luôn chứ đòi sao được. Nhưng bây giờ mà có quay lại là em không tin nữa, bởi vì sao ạ, một lần mất tin bạn vạn lần mất tín, thế là không coi trọng em rồi, không coi trọng đồng tiền của em rồi, coi thường em rồi, em không tin nữa. Cho em một lần mất tin vạn lần mất tín, đây rất nhiều lần mất tin rồi là không tin lại được nữa đâu. Đấy, đặc biệt là những cái việc đó, đúng không? Đấy, Phúc quyết định thế nào Phúc nó vẫn thế đấy các chị ơi, Phúc nó không thay đổi. Thằng Phúc là cái thằng đầu tiên em cứ nghĩ là cái thằng này là chắc đông cũng gửi tây cũng gặt, gió chiều nào nó xoay chiều đấy, em nghĩ thằng Phúc là thế đấy. Nhưng mà tổ sư nói đến giờ vẫn thấy nó kiên định. Đấy là mình nói ngày hôm nay thôi, còn sau mình không biết mọi người ạ.
Em hiểu những gì chị đang tâm sự và đang giải bày. Em cũng hiểu khi nhà Phúc xong chị sẽ rời đi, nhưng có thể thỉnh thoảng chị cho con xuống tham dự các chương trình của con. Các chị không phải lo, nghĩa là như này nhá. Em đang nói là cái câu chuyện chắc là chị lại không xem rồi, chị không xem cái live hôm trước rồi. Máy hết pin này này, chắc máy đang sắp hết pin rồi, chắc là chị không xem cái live hôm trước rồi. Nghĩa là live hôm trước thì em vẫn bảo là học đi, xong rồi cô giúp, xong rồi cô cho nhảy cóc thằng Phúc xuống đây, xong kiểu như ý là học hành các thứ đây cô giúp. Thế là em bảo như thế. Thế là hai thằng tung tăng trên trời nói mẹ oai như cóc. Xong ngày mai thì thằng Hành thì livestream nó bảo nó không nữa, nó không muốn xuống đây học nữa, nó bảo để xem đã, mẹ tao đi giúp mày, tao còn xin giúp mày à, tôi mày lượn mẹ đi tiền để giúp khác. Thì thằng Phúc nó còn bảo là nói cái gì nói một ý thôi, không nếu với những cái gì. Thì là em thấy là sau này thì không biết ở đâu, các chị ạ, tuổi trẻ trâu này mình không nên đi sâu vào một vấn đề, và mình cũng không đưa cái vận mệnh doanh nghiệp của mình đi vào những cái việc rất là dở hơi đấy, để đến một ngày nào đấy ông ấy yêu với đương bụng đấy. Đúng rồi, vướng yêu đương luôn. Mình không thể đưa cái vận mệnh doanh nghiệp của mình vào ba cái chuyện trẻ trâu, cái chuyện yêu đương lít nhít mệt người, mà mình phải rõ là sứ mệnh của là gì, việc của mình là gì, mình đến để giúp chúng nó, chứ mình không đi kiếm họa vào người mình, đúng không? Nói nhiều nói dại thành nói xấu. Nhưng mà cái chuyện nào rõ ràng là Hành đổi ý và Hành không có dứt điểm quan điểm thì là cô không giúp nữa. Cô không giúp nữa, tiền cô đi giúp người khác. Đây các cô, các bác, các anh, các chị trong này có con có cái đang muốn được giúp đỡ, ốm đau thập tử nhất sinh như kìa, đúng không? Còn chả giúp được kia kìa, cần gì mà phải đi xin việc ở đâu. Thế còn Phúc thì Phúc đáng yêu à. Thằng Phúc là cái thằng mà thằng Phúc là một cái thằng mà em thấy nó, các chị thấy lúc mới gặp không, mặt búng không có sữa, người ngơ người ngới, trông như thằng mất hồn. Xong rồi cảm giác là nó rất trông chênh giữa cuộc đời. Xong rồi hôm anh ta tự rút tiền trong tài khoản, xong rồi anh ta lại chơi cho Phát đi mua điện thoại, cô thu luôn điện thoại đấy, tao trả lại tiền. Thế thì mình lại thấy rằng là mẹ, thằng này chỉ sợ là bạn bè xấu nó tác động. Thế xong rồi đến hôm mình lại thấy bạn nó vô tình quay cái video là cô đi qua, thì cô mới nói với nó, cái đoạn đấy không có livestream, em mới nói với nó là cái xe này của con này, con dán cái sticker của bọn trẻ trâu dán cái xe. Cô bảo dán cái này nhìn trông cô thấy nó ấy lắm, trông như cái nhà tang lễ ấy, tại nó cứ chéo như cái đầu xe đen xì này. Thế em nói thế em đi về thôi. Thế hôm thấy thằng bạn nó vô tình nó quay là thằng này nó xé cái sticker đi, là nó dán, thằng bạn nó xin dán vào xe thằng bạn. Em mới bảo tao bây giờ tao quá nhiều biến cố, tao không dám tin. Nhưng mà tao nhìn thấy cái thái độ của mày là khi cô về mày tự ý mày đi dán xé cái sticker đi, thì chứng tỏ là trong đầu của mày có để những lời cô nói, đúng không? Được nghe một lời vàng ngọc của em rảnh đâu mà đi nói. Nó là cái gì? Đầy người cần yêu thương, nó là ai? Chả là ai hết, đúng không? Nhưng mà mình thấy được rằng là cái bọn trẻ trâu như này dễ bị ngáo quyền lực, nó bị ngáo được nổi tiếng, ngáo được yêu thương. Thế xong là em mới bảo là nhìn thấy thằng Phúc nó xé ra, nó dán lên xe bạn, em bảo được, hóa ra là nó vẫn nghe lời mình. Chứ còn ở cái tuổi này mình cứ nghĩ là dở ương, hoặc là bà nó nói, nó thương bà nó, hoặc là các chị thấy lúc đầu không, nó ngơ ngất trông nó như con cò chết đói, bụng dính vào lưng, xong là tóc tai thì rũ rượi, mặc cái áo đen xì, người thì lòng khòng này. Nhưng mà chắc là mỗi một lần nó thấy bà nó buồn quá, bà nó đau khổ quá, xong bà nó phải khóc lóc đi quỳ xin giúp đỡ nó. Em thấy mỗi một lần nó trưởng thành hơn. Các chị cứ kéo lại đúng cái video ngày đầu, nó không biết ăn không biết nói, vì vừa nghèo vừa cô quạnh, vừa là bố mẹ mất mồ côi đột ngột, nên nó cú sốc nó quá lớn, với lại nó cũng chưa trải nghiệm, nó chưa ra đời, nên là nó chưa tinh danh, nó chưa khôn, nó chưa có va chạm, nó chưa biết ăn biết nói, nó cũng chưa biết cái gì. Thì lúc mình gặp nó, các chị thấy không, nó rất là kiểu như là bình thường thôi. Nhưng mà các chị sau mỗi một lần mà biến cố, các chị thấy không ạ, sau mỗi một lần biến cố là em thấy nó vừa nhanh mồm nhanh miệng hơn, nhưng nó không phải kiểu nhanh chót lưỡi đầu môi đấy, hay là mình thương nó quá mà mình ảo tưởng không biết. Nhưng mà mình không thấy kiểu chót lưỡi đầu môi vâng cho xong, mà mình thấy nó là vâng nhưng có trách nhiệm với câu vâng, nói cái gì là có trách nhiệm với câu đấy, chậm nhưng mà chậm phát nào chắc phát đấy. Đấy, xong mình mới nghĩ, xong là khi ví dụ như là trước cám dỗ của đồng tiền hoặc niềm vui nào đấy, đúng không, nó vẫn luôn nghĩ cho thằng em nó. Đấy, đi xuống đây về vẫn phải mua quà cho em, hay là có cái gì đó đi đâu cũng muốn tha em, đi theo ôm em rồi lo cho em, hoặc là tất cả những cử chỉ hành động đấy. Em hy vọng thôi, mình không dám hứa, vì hứa xong đến lúc nó dở hơi. Hy vọng thằng này nó cũng gọi là biết nghĩ. Còn mọi người ạ, cái trình độ học của nó thì mọi người đừng có đòi hỏi nó phải học cao học siêu, chỉ lấy lớp là được, đúng không ạ? Và cái con đường tương lai của một người nó không phải quyết định 100% học. Tất nhiên có học thì vẫn hơn, nhưng mà là gì ạ? Không phải là cứ phải học trường chuyên thì mày mới vào được đại học, và cứ phải học trường chuyên thì mày mới thế nọ được kia. Nghĩa là cái đó thì nó không phải là tất cả, nhưng mà tất nhiên là có được thì nó vẫn là hơn. Thì mình mới thấy được rằng là
Thằng Phúc mình không thể so với nó với những cái kỳ vọng của mình, bởi vì mình kỳ vọng nhiều hơn chứ. Nhưng mình so với nó khi mình có cái gì, mình so với nó của ngày hôm nay với cái ngày mình gặp nó. Trẻ con mình phải nhớ rằng là bản thân mình cũng không thể thay đổi một sáng một chiều, mà trong vòng có 3 tháng 4 tháng nó như thế là nó rất là ok rồi. Và em thấy là cái cách nói chuyện của nó rất là quả quyết, không nếu nhưng rằng thì mà là không có, và không kiểu ấm hay là tại vì nó thương bà nó quá, hay là nó thấy bà nó đau khổ quá, nó có lỗi với bà nó, hay là nó hay là gì cũng biết. Để kể cho một bí mật. Lúc mà nó về với bà nó ấy, cái trước khi em thu điện thoại ấy, là em thì không nói chuyện bà nó, nhưng nhân viên có. Thì là ui, đau lưng quá, định nói chuyện một tí hết mẹ tối rồi, chết thật các chị ạ. Thì là lúc đấy là cháu ta là mới có tí tiền, cháu ta sĩ chó, cháu ta là đánh game, cháu ta sĩ chó là cháu ta mua cái iPhone. Thế xong là bà mới mách với nhân viên là con ơi, bây giờ bà già rồi, bà không nói được, thằng này nó chỉ sợ cô Hường thôi, con nói với cô Hường là nói giúp một câu cho nó là đi học hết giờ thì đi về nhà với bà, cơm nước bà nấu cho ăn, chứ không hết giờ đi chơi bạn. Mà em lúc đấy em chán, em bảo mẹ, phải tao đã dính cái quả tiên nữ, tao chán lắm rồi, bây giờ mày mà lại đi bạn đi bè, xong lại còn học bổ túc, xong rồi lại còn cởi trần quay mấy cái video này, chắc tao chết mất thôi. Là lúc đấy là em định thôi rút giả dép bố về trả tiền phắm. Thế là lúc đấy, hôm đấy là trước khi đi dặn dò là từ nay thu cái điện thoại, thu điện thoại trả lại tiền, chưa đẹp không? Mua điện thoại phải chắc vứt mẹ đi chứ ai còn dùng cái máy đời tống đấy. Bây giờ thế là anh bỏ mười mấy triệu anh mua, anh sĩ nó là anh thanh niên mới nhú. Thế xong là cô bảo cấm không được quay TikTok, cấm không được đi chơi bạn, hết giờ phải đi về với bà, đi về con phải nấu cơm cho bà, con rửa bát cho bà, con phải hỏi thăm bà. Mà trước đây nó không hề các chị nha. Tuổi mới lớn bố mẹ chết đứa nào cũng thế thôi, không phải riêng thằng này, kể cả bố mẹ sống cũng thế chứ đừng có nói. Thế là em nói có thế thôi nha, bà nó bảo từ hôm đấy đi học hết giờ là về nhà. Các chị thấy kinh chưa? Em nghĩ cái loại này mẹ nước đổ lá khoai, con nhà này bất trị rồi. Trong bụng mình nghĩ là loại này bất trị rồi. Thôi tao rút êm đềm. Tao rút êm đềm, tao lượn êm đềm, tao không muốn drama, tao phắn thôi. Trả dép bố về phắn thôi, mình nghĩ thế thôi. Bà nó mấy hôm sau bà nó nói với nhân viên là từ hôm cô nói hết giờ là nó về với bà. Nó về với bà, nó hỏi thăm bà, nó nấu cơm cho bà. Bây giờ em chỉ mong từng ngày từng giờ là cái nhà nó sửa xong để nó về nó ở với bà. Chứ em cũng không nói thật, em cũng không thích cho nó ở với thằng Hành nữa đâu. Bởi vì thằng Hành nó không có cái tư tưởng đi học hành lớn, nên là ở với Hành lâu em sợ nó bị nhiễm. Nên là giờ em muốn cho nó về với bà. Em nếu không thì mấy bà nó gần đấy, em không thì em bảo nhân viên là hết giờ đi học tôi đi về ngủ bà, ngủ ông ngủ bà, nhà chật ngủ chật, từ gần Tết xong nhà về nhà ở, không đi sang anh Hành nữa. Bởi vì bây giờ anh Hành em có người yêu, sợ là nó lại bắt chước anh Hành thì chết. Xong rồi anh Hành lại không thích đi học đại học đấy, nó lại bắt chước nốt anh Hành thì là khổ bà nó các bác ạ, là khổ bà nó luôn. Thế là em bảo thôi chắc là tối hôm nay em nói với nhân viên, tôi bảo về. Mà tối hôm đấy bà nó nói như thế em cũng vui lắm. Xong là em lại thấy lại nó bắt đầu nó thay đổi rõ luôn. Mà cấm chơi TikTok là thôi luôn đấy, thôi luôn các chị ạ, thôi thật, không sĩ tí nào. Cho cái điện thoại ghẻ dùng đúng cái điện thoại đấy thật. Bình thường nó sẽ kiếm cớ mỗi lần dùng cô về được tiền nó đúc rút lại tí đi chơi game, chơi điện tử, mua quần mua áo ai biết được. Nhưng mà các chị thấy không, thay đổi. Thế mình thấy là gì, các chị, đây là kể chuyện thôi nhá, kể chuyện thôi. Tất nhiên là mình lại cũng biết của ngày hôm nay thôi, mình không biết giờ này năm sau, giờ này sang năm hay giờ này năm sau nữa, không biết được. Biết đâu lúc nó đổ đốn, đúng không mọi người? Bởi vì là như mình ấy, con mình ngày hôm nay thế này thôi, các chị ngủ một giấc dậy mai chả biết gì. Thế nên là đừng có nói rằng là con mình mà đúng rồi, dính vào yêu đương khó bảo lắm, đúng ạ. Thế nên là mình đừng có nghĩ rằng là con mình còn chẳng dạy được, mình sao dạy được con người. Thế nhưng mà mình thì mình mong, nói thật là em không dám, bởi vì các chị ơi, nếu bình thường em sẽ nói bạo mồm, nhưng bây giờ là em đúng rồi Liễu ạ, chị Liễu nói đúng, đó là cái thứ mà em lo lắng đấy. Thế nên là em là gì, em là nhìn cách phúc thắp hương cho bố mẹ thấy thương, vâng, nên đó là lý do các chị ạ. Em hay nhất cả câu trả dép bố về, đúng không, có tiền thiếu đéo người giúp. Thế xong là em phải nói đừng phòng đường lùi. Bình thường em bạo mồm, giờ không dám bạo mồm, mình phải tạo đường lùi. Là gì ạ, các chị chỉ biết ngày hôm nay, không biết ngày mai. Thằng Phúc nó ngoan ngày hôm nay biết, ngày mai mới biết, sao được, sao mới biết được. Nhưng mà các chị thấy là từ đầu đến giờ là thằng Phúc chưa bất nhất một lời nào, chưa thất hứa một lời nào, đúng không?
Con ngu còn đánh điện tử cả nước biết rồi. Con nạp game cả nước biết rồi. 10.000 20.000 một lần nhưng không được, dẹp từ trứng luôn, dẹp ngay. Con ngu con dại con mua cái điện thoại con sĩ chó cả nước biết rồi, nhưng mà con thay đổi thì cả nước phải nhìn nhận, đúng không? Nhưng mà em không biết được làm như thế nào. Nhưng bây giờ mình thấy em thấy thay đổi thật. Đúng rồi các chị ạ, phải nhìn ngày hôm nay của nó so với 3 tháng trước. 3 tháng trước nó có biết ăn biết nói không? Trông cái mặt cái mũi nó như nào, bây giờ như nào? Chắc cũng có thể nó thương bà nó quá, hoặc là cũng có thể là nó biết nghe lời, em không biết. Nhưng mà em thấy là sau này nếu mà có thể thì nếu mà con khôn khéo, đúng không? Đúng rồi, là có Phúc không biết hưởng. Vâng, nếu mà con biết khôn khéo, con biết nghe lời thì con có tất cả. Còn nếu con ngu con dại thì thôi. Đấy, thì bây giờ đấy cô Hường nói rồi, Phúc thay đổi từng ngày, con rất thương em và bà nên con cứ nghe cô Hường là một người có ích cho xã hội. Vâng, thì đấy thì em kể chuyện với mọi người đấy, thì em cũng chỉ có mong là chúng nó nên người, em có mất thêm tiền không nó? Chúng mày mà rước xác đây tao phải tốn tiền tỷ chúng mày. Bảo mua nhà chúng mày không? Bảo mua nhà chúng mày thì tiền tao chứ tiền đâu ra, ai cho chúng mày vay? Tao chứ ai, đúng không? Thế sau rồi đi xuống đây bảo mày đi làm, em nó thẳng, nó xin lỗi nó thật luôn. Mọi người thấy không? Cả cái quá trình 9 thằng livestream, 8 thằng đứng đây livestream, các chị có phải nó mở mồm không? Em like, em nói em bán hàng nhưng tiền em cho chúng nó chả khác gì là tao cho mày, nhưng mà tao phải kiếm một cái cớ là tao cho mày để là gì? Là qua cái hình thức mà phải biết là rằng là phải cố gắng thì mày mới có giá trị, đúng không? Chứ ai đi trả tiền cho mày một cách như thế. Cô cho, nhưng cô cho theo một cách là gì? Để các con phải biết nghĩ, phải biết nỗ lực, phải cố gắng và không cảm thấy đồng tiền. Ôi dễ quá, tự nhiên cầm mấy chục triệu dễ quá, không được. Vẫn phải bỏ mồ hôi, vẫn phải vất vả. Nhưng các chị thấy từ đầu live cuối live có nói câu nào? Có những đứa không cần nói câu nào, đúng không? Không cần nói câu nào vẫn có tiền, nhưng mà cho cái kiểu khác, ngày xưa không có ngu, đúng không? Thế nên là mọi người ạ, em chỉ mong là nếu như nó khôn thì mình giúp nó. Chứ còn bây giờ ví dụ xuống đây mua nhà mua cửa, thế thì mua nhà mua cửa ngân hàng nó cho chúng mày vay, mấy thằng trẻ trâu. Thế thì lại chỉ cô cho vay. Thế cô cho vay thì cô phải tìm cách để mà kiếm tiền, để mà giả. Thì kiếm tiền thì ở đâu? Lại ở tao. Ngoài tao chúng mày thì ra đi móc cống đi quét rác, đi bưng bê. Tháng thì chắc được 7 triệu, 10 triệu. Trình độ không có, văn hóa không có, tức không có. Ai thuê cái gì to tát. Thế nên là mình đang tạo điều kiện, nhưng mà nếu biết nhìn nhận, biết nắm bắt thì ok. Còn nếu mà chỉ cần tất hứa hoặc là bất nhất, không cần. Tao là chủ doanh nghiệp, tao có tiền mà. Ai cho tiền phải khoanh tay, cô lại mày lấy không? Không được, không có. Các chị công nhận em không? Anh đừng nói không chán ra, hành vướng vào yêu đương mất cơ hội này quá ngu. Phải dẹp các chị ạ. Nhất đâu cái bọn mà yêu đương ấy là các chị ơi, mình nói 1 triệu lời về phát nước đổ là khoai. Mà lại cùng ở cái tuổi này, tuổi trẻ trâu mà để có trí hoặc biết nghĩ làm ăn hiếm lắm. Các chị ạ, có tí tiền là thể hiện, thích thể hiện. Ví dụ thằng Phúc nó trổ mẹ ra luôn, mình còn biết, đúng không? Nó trổ luôn là mình còn biết. Anh này đánh game này, anh này sĩ mua cái điện thoại này đúng không? Thì mình còn biết. Còn nếu mà ví dụ nó không trổ ra mình còn chết. Nên là thôi. Chỉ khi nào cô giúp không giúp hoặc cho lên bán hàng, cô đi giúp trường hợp khác thì còn lâu dài còn ngoan. Vâng, Hoàng Hường cắt hết móng tay rồi. Vâng tí nữa em đi cạy nốt nó ra này chị ạ. Đây chắc hôm trước livestream lúc uống nước hành nói chuyện quyết tâm đi học đại học xong, chắc hôm sau người yêu lại nói lại dứt khoát. Thế này, khổ định giấu nhưng mà giấu cho sau mình ăn cứt. Tại sao hôm đấy lại nói quyết tâm đi học đại học? Vì tối hôm trước ở đây ông ấy nói ông quyết tâm đi học đại học, trưa hôm sau ở đây ông nói ông quyết tâm đi học đại học. Về người yêu xui, tối hôm đấy ông lên live cùng với cô ở đây, ông bảo chưa biết được. Thì cụ mày để tao một trò con nít à? Em không thích đâu, 2 lời không thích đâu. Thằng Phúc nói luôn, anh nói cái gì nói một cái thôi. Thằng Phúc được, nghe được câu đấy được. Em chán, nó không muốn nói nữa. Về chào về đéo muốn trả lời nữa luôn. Nói mất dậy thật chán. Xong về nơi nhà, về nơi là người yêu ngồi đợi, mấy em người yêu ngồi đợi rồi. Mấy em phải một em, mấy em người yêu rồi, thôi xong rồi. Quả này chán rồi, bảo thôi ông Phúc này đứt rồi, ông Phúc này đi về nhà ông Phúc ngay. Chán rồi mà nhân viên thôi bây giờ như này chết rồi, về các em mà cứ xui cho câu này chết rồi. Không, thôi dẹp. Rồi em bảo an tâm là từ nay là thôi, bây giờ mình giúp để cho kiếm tiền, lại không biết đó là cơ hội, có khi lại nghĩ kiếm tiền dễ quá, không biết nắm bắt. Cắt luôn, cho nó tập trung việc học hành, không sau này không học được, không thi đỗ được cấp 3 lại đổ tại cô, mai này không ra được trường lại tại cô. Nên tốt nhất là không cho lên và không liên quan nữa, cho tập trung để học hành. Còn bán hàng thì đấy là cơ hội mà không biết giữ thì thôi. Thế là vì là buổi đấy anh không được lên bán hàng, là tối lên live lúc đi uống nước anh mới cuống lên. Anh ấy bảo là anh quyết tâm đi học đại học. Nhưng mà
Một lời thôi, một lời thôi, bất nhất lằng nhằng 3 lần đến lần thứ 4 không nghe nữa. Không nghe nữa, không tin nữa. Bảo không được. Bây giờ yêu ở trường thì đến trường yêu thôi, đúng không? Nhà cửa thì bây giờ về chửa ếnh ra đấy, hay là thế nào đấy, chết luôn đấy, mang tiếng luôn. Thế nên bảo nhân viên thôi té dần đi. Té dần đi, không đến lúc thì chết, đến lúc là họa đổ bình leo đấy, lúc đấy là nhục luôn đấy. Mà đã hứa rồi, hứa hết lần nọ hứa lần kia rồi là con không đưa người yêu về nhà nữa, con không nọ kia nữa. Thế xong bây giờ mà như thế là mình chết. Em là em giấu, em định giấu, nhưng mà em nghĩ rằng ô, cộng đồng mạng yêu thương nó mà, thì mình phải tạo đường lùi cho mình chứ. Nếu như mình không nói, thế là mọi người lên like không thấy Hành đâu. Hường nói chuẩn à, đúng không? Mọi người không thấy Hành đâu lại hỏi ô không biết là Hành đi đâu, xong rồi lại tại cô Hường à, xong là mai này mà thi mà trượt lại tại cô Hường, đúng không? Nên là không được. Để cho cháu nó suy nghĩ lại các chị ơi. Không có suy nghĩ suy ngheo cái gì hết, 4 phát rồi, chán lắm rồi. Bây giờ tiền mình, các chị ạ, xác định giúp là giúp tiền tỷ. Tiền đấy đi giúp được ra bệnh viện cứu 10 mạng người, không phải mất thời gian làm gì hết. Riêng Hành là cô không giúp nữa. Vì em suy nghĩ như này này, tại sao hôm có bảo thích cái ô tô, giờ em mới nghĩ chắc là em xấu tính. Chắc là suy nghĩ là đối tuổi trẻ trâu mới lớn, là bây giờ có nhà rồi này, có xe máy rồi này, có xe điện rồi này, mà bây giờ mà có tí ô tô nữa là oai. Ở quê là oai, lái xe đi vù vù, xong rồi khi lừa bán nốt cái nhà đấy đi để tiền, để tài khoản, để oai đi sĩ gái. Đi sĩ gái các chị ạ, là chết em luôn đấy. Xong là gì, hóa ra tao giúp mày để có tương lai. Nhưng mà đây giờ đấy các chị thấy không, Dình mua xe máy bằng được rồi, mua xe điện bằng được rồi, bây giờ Dình chuẩn bị mua ô tô nữa thì chết. Thế cô cho có tương lai, cô cho có công ăn việc làm, cô cho có cái học, có cái chữ, chứ cô có cho mua ô tô đâu. Nghèo thì cô giúp có cơ hội, chứ giúp đi mua ô tô này là không được. Thì kiểu như đang bằng tuổi này nghĩ rằng mua được xe máy, mua được ô tô là oai, nhưng mà phải luôn hiểu đấy có phải bằng năng lực của mình đâu, có phải bằng tài năng của mình đâu. Em luôn nói với các con là như này, khi mọi người mà giúp đỡ mình ấy, mình phải nhớ rằng là mình phải giỏi, mình phải thành công, và những cái lời nó phải từ trong tim của mình, và mình phải cố gắng nỗ lực để sau này mình có được cơ hội mình trả ơn cho đời, để mình giúp người này người kia, mình giúp những lại cho đời. Còn không có trả ơn cho đời được bằng cách đấy thì mình không làm gì cũng được, nhưng mình sống lương thiện là được. Chứ còn nếu mà mình phải nhớ rằng những thứ này mình có không phải bằng tương lai, không phải bằng tài năng của mình, đúng không? Mình đâu có tài, mình không có tài, mình không có năng lực, đúng không? Bán hàng đấy có phải là bán đâu, đấy là cô Hường tạo điều kiện các bác ủng hộ, chứ có phải có năng lực đâu. Nếu có năng lực thử tự đăng lên tường, tự đăng Facebook xin ai cho không? Không có ai giúp, đúng không? Thế thì mình lại phải biết được rằng là gì ạ? Cầm được đồng tiền của thiên hạ, mình phải có trách nhiệm, mình phải hoàn thành cuộc đời của mình, sứ mệnh của mình, làm sao mình tốt đẹp này, mình giỏi giang này, mình thành công này. Ok, tất cả những thứ đấy không có cũng được, mình lương thiện thế là được. Chứ không được là bây giờ chưa gì Dình mua ô tô, chưa gì bây giờ sổ đỏ chưa đủ 18 tuổi là chưa cấp sổ đã Dình đi bán nhà để lấy tiền để tài khoản cho oai. Chết luôn, đến lúc người ta đi qua vào cái nhà thằng Hành nó bán rồi chết. Và bây giờ bán nhà để tiền để tài khoản cho oai để đi về quê để ở. Thế là cô làm hư các con rồi, đúng không? Không được. Bây giờ dấn sâu xong rồi đến lúc là mua ô tô đi lượn là chết. Thế nên là thôi, bây giờ các chị ạ, mình còn rất nhiều hoàn cảnh khó khăn. Giúp em nói thẳng luôn, em nói thẳng luôn là giúp thì có sao em sẽ nói vậy. Em có sao nói vậy. Nếu mà em không nói thì đến lúc sau này các chị lại bảo ui đấy, con Hường nó xui thế nọ, con Hường nó xui thế kia. Chết em. Chết em. Thế nên là nha, em không dây dưa, không liên quan. Đấy, đứa nào khôn, đứa nào ngoan thì em giúp. Và mỗi đứa mà em đến trên cuộc đời, những gì em nói em sẽ làm. Em làm xong em rút. Sau này có dại thì chịu, có khôn thì ăn, có ngu thì chịu, đúng không ạ? Như thằng Phúc ấy, nó còn có bà nó, có ông nó. Bà nó thế thôi nhá, nhưng mà bà nó vì con vì cháu lắm đấy các chị ạ. Thế nên là ít nhiều bà nói thì không được 10 thì được 1. Mà ngoài bà nó ra, thằng này rất là có phước, nó có một cái nhóm cộng đồng các bác trong ngoài nước ấy, là các bác ấy theo dõi, là các bác đấy là cái gì nó không phải các bác chấn chỉnh ngay, và cái gì mà không phải là các bác đấy cũng khuyên bà nó chấn chỉnh ngay. Thế nên là nó để hư hay khôn thì em không dám nói, vì trẻ con nó thay đổi lắm, nói xong lúc cả nước lại chửi mình. Nhưng mà em nghĩ rằng là nó sẽ còn có tương lai hơn. Còn ông Hành thì ai mà dám dây. Bây giờ bố chết, mẹ chết, ông chết, bà chết. Thế bây giờ cô mà dây sâu quá, cô nói hết hơi xong về nhà các em người yêu lại quậy lại, cô chết.
Không được, cô giúp cho có tương lai, cô giúp cho có ăn, có học, có trình độ để trở thành người có ích. Chứ cô không thể giúp nữa. Hôm nay mua cái xe điện, ngày mai Sĩ mua cái xe máy, ngày kia mua cái ô tô, xong suốt ngày đi rình bán nhà để lấy tiền để tài khoản. Chết, thế thành cô đi lừa cộng đồng mạng à? Không được, cô đi lừa mạnh thường quân nào không được. Phúc nhờ phước bà ngoại, đúng rồi. Bà ngoại suốt ngày đi gọi lại đằng sau đấy mọi người ạ. Nói thật nhá, người ta bảo ấy, sống ấy là phải có cái mồm. Bạn đừng bao giờ bạn nghĩ vác dùi đục đi hỏi vợ. Bạn cũng đừng có bao giờ là bạn nghĩ rằng là không phải là đòi bán nhà mua ô tô, mà bảo là muốn học xong là muốn mua ô tô để chạy, lái xe. Thì em hiểu mà, còn vài tháng nữa học xong thì chắc tức là muốn số tiền này để mua xe ô tô, đúng không? Chứ không phải là, còn hôm trước thấy bảo là bán nhà là muốn bán nhà cất tiền vào tài khoản, chứ không phải là bán nhà mua ô tô, mà là số tiền thời gian vừa rồi cô giúp cô cho ấy là mua ô tô. Mình phải nói đúng. Thì hôm nay bán hàng với Minh Phúc, hôm qua bán hàng Minh Phúc nói chuyện là thằng Minh ấy, thì tại vì thằng Minh nó đâu có được giúp nhiều như thế đâu. Thằng Minh không có được giúp nhiều. Tại lúc tiền vào thằng Phúc là chỉ được cho thằng Minh bằng đấy thôi. Thế nên mọi người có cho nhiều hơn thằng Minh không được. Bên thằng Minh nó phải nỗ lực, nó phải cố gắng, với nó còn mẹ, là còn bố còn mẹ nó còn sợ. Đúng không ạ? Thế nên là thằng Phúc là còn có một cái nhóm em, kể cả có em rời đi thì thằng Phúc cũng nếu như có em thì thằng Phúc có 10. Nhưng em tin chắc nếu em rời đi thì thằng Phúc sẽ vẫn còn có 5. Em tin là vẫn còn có 5. Bởi vì sao các chị ạ? Em nói thật câu này nhá, không phải là kích bác. Đôi khi anh em ruột chưa chắc đã ưa nhau đâu. Mẹ mày, nhà mày giàu hơn nhà tao, tao đều thích rồi. Hoặc là con mày được sướng hơn con tao là tao đều thích rồi. Nhưng đôi khi người dưng ấy mọi người ạ, bất ngờ vì sự tiến bộ của Phúc vào, đôi khi là người dưng ấy, người ta lại là người thật tâm đấy. Thế nên là em nói nếu em còn ở thì Phúc nó có 10. Nhưng em rời đi thằng Phúc cũng chưa chắc đã về không đâu. Bởi vì thằng Phúc nó mất bố mất mẹ, nhưng nào nó có một cái nhóm các bác thương nó lắm. Các bác một cái nhóm đấy là chắc là nó được như ngày hôm nay cũng là các bác ấy đấy, thúc đẩy này, khuyên này, xong rồi góp ý này, xong rồi cũng có những cái lời khuyên cho bà nữa này, rồi lời khuyên cho nó này, thì để nó kể cả các em có rời đi thì nó vẫn còn những các cô bác đó. Các cô bác đó có tâm, và các cô bác đó sẽ vẫn đồng hành. Hàng nghìn người trong đấy, hàng nghìn người đấy là những người đấy đồng hành hỗ trợ đằng sau thằng Phúc đấy. Đằng sau thằng Phúc đấy là em nghĩ rằng em có rời đi thì nó vẫn còn hàng nghìn cha nghìn mẹ. Những người đấy thật tâm với nó, những người đấy không vụ lợi nó. Những người đó cũng giống em thôi, chỉ mong nó nên người, chỉ mong nó thành công, chỉ mong nó là có miếng ăn. Cô không xin, mày yên tâm, cũng không xin cái gì mày hết. Các bác mạnh thường quân rất yêu thương Phúc. Và hôm Hành muốn mua thêm xe máy, mình đã nghĩ lãng phí rồi. Đúng đủ đỏ, mua thêm cái xe là em mày vào tầm nhìn của tao rồi đấy. Xong lại thêm quả ô tô, bất hảo rồi. Xong quả về nhà người yêu lại các em người yêu đến không muốn nói nữa. Xong lại thêm cái quả là không muốn học đại học mà muốn mua ô tô để đi. Thì tao hiểu ngay là sĩ trẻ trâu mà. Nên kệ, Phúc ít tuổi nhưng nội tâm vâng. Nhưng mà em thấy thằng Phúc lúc đầu là em không nghĩ là nó được như ngày hôm nay đâu. Thật đấy, không nghĩ đâu. Thật ra thì cũng không trách được thằng Hành đâu mọi người ạ. Bản thân trước khi nó biết em nó còn hư hơn. Nó còn hư hơn. Thế nên là bây giờ là được thế này là tốt lắm rồi. Nhưng nếu có cha có mẹ dạy dỗ thì còn khôn. Đây là lại trẻ trâu, xong tự nhiên có đống tiền, không biết được giá trị của đồng tiền, không biết được rằng là mình đang được đấy là may mắn, đấy là ơn trên, đấy là phước phần, mà có khi lại tưởng đấy là năng lực. Đồng tiền gì cũng phải bỏ mồ hôi ra, phải nỗ lực và biết nhìn thì mới được. Đúng rồi, người yêu mỗi đứa nó cấu một tí thì trăm tỷ cũng hết. Như này là em thấy không được rồi. Lúc trước thì em không cản cái chuyện yêu đương vì em nghĩ là tình bỏ xít, kệ nó cho nó yêu đương, nó học hành, hoặc là mình không liên quan, không đi sâu. Thế nhưng mà nhìn như này thì em bất lực. Bởi vì đến cái đi học còn không muốn đi nữa thì chịu. Học còn không muốn đi nữa thì thôi. Đi về mà gọi là bốc cứt lợn. Chị ạ, học không muốn đi thì đi về nhà bốc cứt lợn. Phúc sống tình cảm lắm, ngồi ăn cơm với anh Thẻ ở nhà Hành tình cảm với anh Thẻ ơi là tình cảm. Thằng này em thấy ai nó cũng tình cảm đấy. Mình nhiều tình thương với Phúc bảo chúc em một đứa mẹ khỏe, hạnh phúc, thành công trên con đường. Vâng, em cảm ơn mọi người nhá. Bây giờ em chuẩn bị đi về đấy. Em về móc con móng tay này ra. Thời điểm này Hoàng Cường rút là an toàn nhất. Giúp vậy quá ok rồi. Còn nhiều người khổ bất hạnh lắm. 5 triệu đến bệnh viện cũng cứu được mạng người rồi. Chị Thủy quá chuẩn. Em nốt nhà cho Phúc xong là em rút. Từ giờ đến trước Tết âm lịch là xong. Khen Hành hơn Phúc nên Hành nghĩ mình giỏi đấy. Em chịu, nói chung là khó lắm. Mình rút đi khi an toàn, rút đi khi chưa có biến cố.
Dứt đi khi mà mọi thứ nó còn đang tốt đẹp cho mình. Nhưng mà có sao thì mình cũng nói vậy chứ không, mình không giấu được mọi người ạ. Giấu xong đến lúc giấu lại còn khi mà được giấu cho lại tưởng ảo tưởng, khi được giấu cho lại nghĩ là giỏi quá, là dở. Nên là thôi mình rút khi an toàn thôi. Còn Phúc thì mọi người cứ yên tâm đi, là em có rút thì còn hàng nghìn các bố mẹ đằng sau, các bố mẹ nuôi, các bố mẹ từ gọi là sự tử tế nhất, nên không sợ đâu. Với lại là có rút đi thì mọi người yên tâm là nếu mà có khôn ngoan, đứa nào đủ khôn khéo, đứa nào biết ăn biết ở thì thỉnh thoảng cô sẽ có cách nọ cách kia để cô giúp. Hoặc là sau này Phúc về với ông bà ngoại thì tí nữa em sẽ bảo từ mai đi học về nhà ông bà ngoại. Thu Nguyễn ơi, tại vì cái hôm đấy là bị em tuyên bố là không giúp nữa thì mới bảo như vậy đấy. Mọi người bảo cho Hành một cơ hội đi, rất là ít người comment cái câu đấy, nhưng nói thật luôn, em thấy là nhiều cơ hội lắm rồi. Đầy người ngoài kia cần giúp, em cũng giúp thực tế mà, có nhà, có xe, có tiền, thế thôi. Rất nhiều trường hợp cần giúp. Bây em ở lại nó mang rủi ro cho em, các chị hiểu không? Hoa thơm mỗi người người tí. Hoàng Hường bây giờ mà rút là Bảo nó bóc phốt cô Hường đấy. Thằng Bảo con Tâm nó thương thằng Bảo lắm đấy mọi người ạ. Tại vì thằng Bảo nó cứ bám con Tâm cơ, khổ thật đấy. Thằng Bảo nó cứ bám con Tâm, em không hiểu sao nhá. Eo ơi, con Tâm nó rất là thương thằng Bảo này luôn ấy. Thương như là con luôn mọi người ạ. Nó nhá, lúc mà đi về ấy, thằng Bảo nó bảo: cô Tâm ơi, nếu không được về Hà Nội, cô Tâm ở đây chơi với Bảo đi. Bảo học xong là tí nữa là Bảo chơi với cô Tâm 1 tiếng, xong rồi cô Tâm hãy về nhá. Thế nên là các bác cứ yên tâm đi, là thằng Phúc thì các bác không lo đâu. Em có rời đi thì sẽ còn rất nhiều, còn hàng nghìn người đằng sau, là có một cái nhóm các bác đấy sẽ biết làm gì với nó. Với lại là em có rút đi với thằng Phúc ấy, là rút đi một cách khác. Rút với thằng Phúc là rút là cô xong sứ mệnh rồi, cô rời đi, cô giúp trường hợp khác. Mày đau ốm, mày bệnh tật, mày yên tâm, cần cô sẽ ok. Rồi trên cuộc đời của mày, con đường sự nghiệp tương lai, đúng không? Con đường sự nghiệp tương lai, yên tâm, mày còn bà mày đấy mà. Chả lẽ bà mày nhờ cô không giúp? Mày yên tâm là còn bà đấy. Còn nếu mà học hành xong, ví dụ như là lớp 11, lớp 12 muốn chuyển về đây học bổ túc nối tiếp, cô chuyển cũng được, là về đây học nối bổ túc dưới này. Hoặc thích đại học thì chuyển về đây học nối đại học dưới này. Cô tạo điều kiện cho ăn học các thứ là cô rút không còn trong vai Mạnh Thường Quân nữa. Và những bước còn lại là phải tự nỗ lực bằng bản thân, mọi người hiểu không? Tự nỗ lực bằng bản thân. Và để em rút đi như thế để cho an toàn cho em. Có giúp cái gì đằng sau thì nó giống như giúp thằng thẻ thôi, không có ai có quyền gì áp đặt, đúng không? Đấy, giúp thằng thẻ thôi, hoặc giúp như thằng và thằng thắng thôi, không có ai quyền gì áp đặt. Thế nên là phải khôn. Phải khôn, đi khi còn an toàn. Xong là cần gì cô sẽ cô cần cô cái gì thì cô sẽ chỉ nhẹ nhàng thôi. Nếu như những cái gì mà không cần phải ra mặt thì cô sẽ cho nhân viên. Và những cái gì mà không cần phải hỏi ý kiến cộng đồng mạng thì cô cũng sẽ không đưa lên. Cô cho lặn dần. Giúp cho các cháu vậy là được rồi. Rút để an toàn chứ giúp nhiều quá các bạn lại ảo tưởng vì đồng tiền ngoài kia biết bao nhiêu mảnh đời khổ hơn. Đúng rồi chị ạ, Hoàng Hường nói đúng lắm, em Hường nói đúng, còn nhiều bạn khổ, đúng rồi. Mọi người ơi, mọi người cũng chả còn cái gì phải nuối tiếc với Hành đâu. Vì Hành có tiền này, Hành có nhà, Hành có xe này, Hành có tất cả mọi thứ rồi. Thế thôi, các chị muốn em giúp cho nó có 100 tỷ hay 1.000 tỷ nữa. Thế thôi. Cô thấy cô vui vẻ nói chuyện rất hay. Vâng, các chị ơi giúp thế thôi. Em bảo rồi, em không có nhu cầu thu nạp ai về làm con nuôi. Em cũng không có nhu cầu thu nạp ai về làm nhân viên. Em cũng không có nhu cầu để thu nạp ai về để bán hàng cho em đâu. Vì mấy bạn này không đủ trình độ để làm. Các chị ơi, không đủ trình độ để làm được đâu. Kia là mình tạo điều kiện và cộng đồng mạng yêu quý thôi. Còn nếu mà về con đường lâu dài không có đâu. Thế nên là mọi người cứ yên tâm. Ai rồi em cũng sẽ phải rút đi thôi. Nhưng mà em nói rồi, kể cả không rút đi em cũng sẽ để cho nhẹ nhàng nhất, êm đềm nhất. Rồi mọi sự tử tế và bình yên nhất. Em không có làm bất kỳ một thứ gì để tổn thương đến các con đâu. Nên mọi người yên tâm. Cô cho Hành một cơ hội nữa đi, tội nghiệp Hành lắm. Con nó đã quyết tâm rồi. Lời nói phải đi với hành động, nói mồm cũng không tin.
Tối hôm nay nói một kiểu, trưa mai nói một kiểu, tối nói một kiểu, về nhà nói một kiểu. Cô không tin. Nói dã họng hết hơi ở đây rồi. Từ lần trước, thật ra từ trước tại sao mà em dỗi thằng Hành, mà hôm em bỏ qua, mà mọi người thấy nó đi về đây cái chuyến về lần trước ấy, nó cứ kiểu xin lỗi xong nhấm nhé đằng sau không nói không được mà, là quả đấy bố đã dẫn người yêu về ở rồi, dẫn người yêu rồi. Xong em bảo không được, bây giờ mày còn ít tuổi, mày học hành chứ dẫn về đây mà đẻ ở đây thì chết. Xong rồi cộng đồng mạng người ta chửi cho, còn mày mà như thế thì cô không giúp nữa, xuống cô giúp những người khác. Xong là xin lỗi, xong bảo thôi cô cũng bỏ qua, cô không nói nữa, cô cũng không đưa lên mạng, cô cũng không kể cái gì hết. Xong rồi quyết tâm học đại học nọ kia các kiểu, oai như thật. Xong về lại bắt đầu lại yêu đương, xong người yêu lại đến như thế. Thôi một lần bất tín, bạn lần bất tin, không được. Đủ 18 rồi thôi các chị ạ. Dạ. Thế nên các chị đừng có ai mà vào bảo là cho cơ hội nhá. Nếu như mà mọi người mà muốn cho Hành cơ hội thì mọi người có thể tự liên hệ với Hành giúp Hành. Thật, không phải nói đều hay nói gì hết, bởi vì em còn là một doanh nghiệp mà mọi người. Cô nói xa thôi chứ không phải muốn là thật sự con yêu đương rồi đòi bán nhà mua ô tô đủ kiểu, không học đại học thì ý các chị bác đang bảo là em nói xa chứ không phải đấy á. Thật đấy chứ phải đùa đâu, thật mà. Thì vì vụ bảo bán nhà thì em mới bán nhà với dẫn người yêu về ở thì em mới bảo không được. Bây giờ giúp như này, vừa có tí tiền xong rồi yêu đương xong rồi dính bán nhà này em không giúp được. Em bảo thế thôi em không giúp nữa. Thì là hôm đấy xuống xin lỗi là con về con thay đổi, con không như thế nữa. Nhưng mà lại thế. Lại thế. Thôi. Stop nha. Nếu như ai mà nói là cho thêm cơ hội, người đó cứ giúp. Người đó cứ giúp. Còn em còn cả một doanh nghiệp đằng sau chứ. Em còn phải nhân viên của em chứ. Đấy, em phải có điều kiện sau này em mới giúp trường hợp khác chứ. Nhưng em rời đi trong vui vẻ các chị ạ. Em rời đi trong vui vẻ, em rời đi trong tất cả sự tử tế và bình yên nhất, đúng không? Trẻ con mọi người ạ, không tránh được đâu. Nó sẽ có lúc dại lúc khôn ấy. Nhưng mà em thì không có thời gian. Em không có thời gian để uốn nắn hoặc dạy dỗ. Bởi vì các chị biết em là 4 đứa con. Tết xong là 2 bạn nữa là 6 đứa con. Bây giờ em phải lo con em chưa xong. Thế bây giờ mình cứ hứa hẹn. Hứa mà không làm là không được đâu. Đấy, hứa xong là lúc mà không làm là không được đâu. Em cũng gọi là nhẹ nhàng thôi, kết thúc trong nhẹ nhàng thôi, cho các bạn đấy tương lai. Không phải là Hành không biết trân trọng, Hành cũng biết trân trọng, nhưng mà Hành còn bận yêu. Hành còn yêu đương lắm. Lúc đến thế là tuyệt vời rồi đúng không? Bây giờ có tiền tỷ là được rồi. Thế bây giờ muốn em giúp đến bao giờ? Đến em già không? Cô Minh hả? Đúng. Cô Minh thì nó còn mẹ nó ở đấy, mới lại không sợ đâu. Cứ yên tâm. Em cho cơ hội bán hàng, xong là Minh kiếm được đồng nào thì sau này mà học hành cứ đứa nào cô giúp. Mà sau này khôn ngoan học hành thì về cô định hướng cho. Vâng, Phúc thì yên tâm, mọi người yên tâm đi. Em có rời đi thì Phúc không bao giờ lo. Bởi vì đằng sau Phúc có hàng nghìn các bố mẹ yêu thương. Và các anh chị đấy là có một nhóm. Một nhóm mọi người ạ. Đây cho mọi người xem này. Có anh chị đấy là một nhóm đồng hành hỗ trợ Phúc. Và anh chị đấy là những người có tâm thật sự. Nên mọi người không bao giờ mọi người phải lo về trường hợp của Phúc đâu. Em khẳng định luôn đấy, Phúc mọi người không bao giờ sợ. Nếu ở với em thì có liên quan đến em thì được 10. Không liên quan đến em thì kiểu gì cũng được 5. Các chị không phải lo. Đúng rồi, ngoan ngoãn thì giúp. Đúng rồi, hứa xong lại thế thì rút là đúng. Đúng rồi ạ. Đây mọi người nhìn thấy chưa? Đây công ty em nè, đẹp không? Đúng rồi, cô Minh thằng này nó có nội lực lắm nên mọi người yên tâm. Đây mọi người ơi, nhìn nhà em đẹp không? Chết rồi, bà like với các chị một tí để em đi về, em đi gội đầu với lại đi cạy móng với đi massage. Mà thế này thì móng với massage mất gần gì. Các chị chia sẻ cho em cái. Đây này, thiên dược đây này. Đẹp không? Nào phải khoe bàn thờ thần tài. Hành bảo là chị như người thứ hai có thể đánh khi sai mà. Đấy, cái hôm đấy nó xảy ra lỗi đấy. Nó xảy ra lỗi xong nó xin lỗi em, nó bảo là em đánh nó khi nó sai đấy. Đấy. Cái hôm đấy là em giấu nó, em giấu mọi người, em không nói cho mọi người biết đấy. Là em bảo em giấu đấy. Nhóm chị đó Hường ơi, ồ thế à chị Nhâm?
Có một nhóm có các chị tử tế lắm nên yên tâm đi. Mọi người riêng về thằng Hành thì mọi người yên tâm, nó mà hư thì có khác hàng nghìn bố mẹ kia đến cạo đầu nó, không đến lượt em. Các chị cứ yên tâm. Những cái em thấy ở bên cái đó là cái nhóm đấy là nhóm tử tế thật sự luôn đấy. Tử tế còn như con luôn đấy, là nói đến nơi đến chốn luôn đấy mọi người ạ. Nên là mọi người yên tâm luôn nhá, không phải lo. Riêng có còn các bố các mẹ đấy là yên tâm. Lên tắt điện cho con, chú bảo vệ. Phúc nó muốn theo cô Hường từng bước các chị ạ. Con đường còn dài lắm, các con còn trẻ con, nên cứ từng bước, đứa nào khôn thì hưởng, đứa nào dại chết. Một lần bất tin, vạn lần bất tín. Chết em rồi. Bây giờ các chị ơi, bây giờ em chuẩn bị ra, em đi xe đạp. Em đi xe đạp các chị ạ, em đi xe đạp đây. Đây. Ở đây em quay cho chị các chị nhá. Các chị Thiên Dược nhá, công ty đẹp quá em ơi, nhà đẹp quá đấy. Đây, các chị ơi, biết tại sao mà em yêu Thiên Dược đến thế không? Như em nói với chị đấy, ngoài tiền bạc thì sứ mệnh của em về chất lượng ấy là đối với em nó là cực kỳ quan trọng luôn. Và đối với Thiên Dược ấy là cái nơi mà cho em tất cả sự tự hào đối với nghề. Cả cái gọi là ngành dược Việt Nam, nhắc đến Thiên Dược không ai dám coi thường luôn. Bởi vì nó là cái nơi mà chất lượng tốt thật sự. Đây em dẫn cho mọi người đi tham quan, mọi người sẽ xem nhá. Đây, được tất cả những cái bằng khen danh giá. Đây mọi người nhìn này, bắt đầu từ năm 1985 là bắt đầu nghiên cứu về nó. Đấy, các chị nhìn thấy chưa? Là từ năm 1985, các chị nhân đi bây giờ là 40 năm rồi đấy. 1985 là bắt đầu nghiên cứu và đến năm 2005 là đề tài gọi là gì ạ? Được chứng minh là loại thuốc để chữa u nang nhân sơ đầu tiên trên thế giới. Đầu tiên trên thế giới nhá, được khoa học thế giới chứng minh luôn chứ không phải là một đâu. Từ 2005 và các chị biết đây, nhà máy Thiên Dược đây. Đấy, từ nhà máy này, từ vùng trồng này, từ sản xuất tất tần tật là của Thiên Dược. Đấy, đất của Thiên Dược, sổ đỏ của Thiên Dược luôn. Em là cổ đông lớn đây. Đấy, mọi người nhìn thấy chưa? Và đây là hai loại thuốc đang bán tại 400 bệnh viện trên toàn quốc dưới dạng bảo hiểm. Và đây là u nang nhân sơ, có đề tài cấp nhà nước, chủ tịch nước trao tặng bằng khen. Đây là sản phẩm này là về trĩ. Và đây là u xơ tuyến tiền liệt. Đấy, mọi người nhìn này, được hẳn chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh trao tặng bằng khen. Và đây là những các cấp toàn bộ khoa học và công nghệ trao tặng cực kỳ lớn luôn. Những giải lớn lắm luôn mọi người nhá. Đây, những cái giải này không mua được bằng tiền đâu. Nếu như các chị mà thấy thường ba cái trò mua 1, 2, 30 triệu mấy cái giải lăng nhăng, cái giải này không bao giờ mua được. Mọi người nhìn thấy chưa này? Chủ tịch nước trao tặng bằng khen. Theo cả ngành dược Việt Nam thì chắc không biết được gọi là đếm trên đầu ngón tay. Đấy, chủ tịch nước trao tặng bằng khen, được Bộ trưởng Bộ Y tế trao tặng bằng khen. Mọi người nhìn thấy chưa ạ? Nên là về Thiên Dược cái chất lượng nó tốt lắm. Đặc biệt những ai mà về u nang nhân sơ thì mọi người thấy tuyệt vời luôn. Đây, tiếp tục lại Bộ trưởng Bộ Y tế trao tặng bằng khen. Thấy chưa? Đây mọi người nhìn không ạ? Toàn là giải thưởng danh giá nhà chủ tịch nước. Ai mà đi thuê được chủ tịch nước à mọi người? Nên là về đối với Thiên Dược ấy, những cái bằng này, cấp này, những cái này mà thể hiện bằng khoa học. Nên là các chị biết không? Và được xuất khẩu đi nước ngoài. Mọi người chụp màn hình cái này lại, xuất khẩu qua Mỹ. Các chị có thể là chụp màn hình lại, mua trên các trang mạng là cái gì đấy, Amazon đấy có bán đấy. Đấy. Thế nên là tất cả những ai mà bị u xơ nhá, tất cả những chị em phụ nữ không bị u cũng lấy này, tắc kinh, rong kinh, chu kỳ kinh nguyệt không đều, máu kinh thâm đen, hay là mọi người là có những vấn đề về kinh nguyệt thì mọi người comment cho em u kèm số điện thoại. Hoặc là đau đầu, hoa mắt, chóng mặt, rối loạn tiền đình, thiếu máu sau sinh, hay là mọi người bị u nang nhân sơ hoặc không bị u nang nhân sơ thì mọi người cũng dùng để phòng. Đấy. Và những ai bị trĩ, đây là sản phẩm này cấp nhà nước luôn đấy, mọi người nhìn ở trên cái màn hình đọc thấy chữ được chưa? Đấy, cấp quốc gia đấy. Sản phẩm trĩ này là có đề tài chứng minh lâm sàng tại các bệnh viện. Ai bị trĩ nội, trĩ ngoại, trĩ hỗn hợp, nứt kẽ hậu môn đi ngoài ra máu, 499.000 đồng một hộp. Mua 2 hộp được tặng cho mọi người là một trĩ bôi. Lên trĩ kèm số điện thoại. U xơ tuyến tiền liệt này, tiểu buốt, tiểu dắt, tiểu đêm, tiểu nhiều lần, phì đại lành tính tuyến tiền liệt, u xơ tuyến tiền liệt, 499.000 đồng một lọ, mua 2 lọ tặng một bổ gan. Lên ngay cho em là tiền liệt kèm số điện thoại. Trên này là những cái mà để xuất khẩu qua các nước này, qua châu Âu này, qua các nước này, mọi người thấy cái tên nó khác khác. Đấy, qua châu Âu, được chưa ạ? Nên tất cả những ai là đàn bà thì mọi người comment cho em u kèm số điện thoại. U vú của tử cung, u nang buồng trứng, u xơ tuyến tiền liệt, phì đại lành tính tuyến tiền liệt, tiểu buốt, tiểu dắt, tiểu đêm, tiểu nhiều lần, bị trĩ, trĩ nội, trĩ ngoại, trĩ hỗn hợp, nứt kẽ hậu môn đi ngoài ra máu. Thôi bây giờ em xuống like nhá. Sản phẩm thì tốt, chất lượng, hiệu quả và giá rẻ, có đề tài cấp nhà nước luôn. Giờ em xuống like đây mọi người ạ. Bye bye. U bao nhiêu? U có 599 thôi.
À quên, 699 một lọ, mua 2 lọ 699 nhân 2. Mua 3 lọ tặng 1 lọ, mua 5 lọ tặng 2 lọ, lên U kèm số điện thoại. Tất cả những ai là đàn bà là phải uống nhá. Đau bụng kinh, tắc kinh, rong kinh, chu kỳ kinh nguyệt không đều, u vú, u xơ cổ tử cung, mọi người dùng cái này là sẽ teo u, hết u, không còn u nhá. Hết u luôn. Và mọi người nhớ rằng là bị đau bụng kinh, tắc kinh, rong kinh, đau đầu, hoa mắt, chóng mặt đều uống được hết. Mọi người phải u phải có số lên đây. Nào, đây là chỉ thì mọi người là gì ạ? 499.000 đồng một hộp, mua 2 hộp tặng 1 chỉ bôi. Đấy. Tiền liệt cũng vậy, 499.000 đồng một hộp, mua 2 hộp tặng 1 bôi. Tất cả nhà mình để số điện thoại đây, em chốt đơn luôn cho mọi người nhá. Một năm mới chúc mọi người sức khỏe, may mắn, hạnh phúc và bình an. Em định lên live với các chị một tí.